Ngày đầu vào tù, việc đầu tiên cô gái này làm là bẻ đôi chiếc đũa, sau đó thẳng tay với gương mặt sắc lạnh mà đâm thẳng một nhát vào gáy của viên quản ngục chỉ vì bị hắn ta cà khịa. Cô gái này là Lee Jo-um, năm nay đã là năm thứ 10 ở trong tù với vẻ ngoài xinh xắn và đầy trí thức. Dù cô đang ở trong chốn tù tội, lý do cô gái xinh đẹp này phải vào nơi tù tội này là vì chính tay cô đã phóng hỏa thiêu đốt cả gia đình của mình. Vào một ngày đẹp trời nắng chiếu lung linh muôn hoa vàng, khi tất cả tù nhân trong nhà giam đang phải lao động, dọn dẹp thì Jo-um rất oách xà lách, chỉ ngồi ở một chỗ dở sách ra đọc. Với thái độ lồi lõm này của Jo-um đã khiến chị đại phòng giam thấy cưng vô lây, thế nên là cô ta giật phăng cuốn sách ném xuống đất, hung hăng đe dọa mà Jo-um vẫn mặt lạnh như băng mà không cần cố, không thèm quan tâm. Sự ồn ào trong căn phòng này thu hút người quản ngục. Chị đại mách quản ngục có đứa mới và đang chảnh chọe không chịu dọn dẹp. Ấy thế mà quay lại Jo-um ở phía sau đã chăm chỉ lau dọn cùng mọi người. Việc này khiến chị đại bị cai ngục mắng ngược lại nên cô ta cảm thấy rất cay cú. Vốn định dạy cho ma mới một bài học nhưng chị đại lại bị bạn tù ngăn cản. Ngoài mặt trông hờ hững như thế mà Jo-um lại chính tay sát hại cả cha mẹ ruột. Phía bên này Mu Yang, một luật sư nổi tiếng, là một luật sư giỏi và có biệt danh là Ma Cà Rồng. Ngày hôm nay anh tiếp nhận vụ án của một thanh niên từng có 16 tiền án liên quan đến cờ bạc. Bị cáo tưởng chừng như chỉ còn nước ngồi tù chung thân, thì Mu Yang đã lật ngược tình thế. Anh ta đưa ra đầy đủ lập luận và bằng chứng bênh vực bị cáo kiếm tiền trái phép, nhưng động cơ chỉ là để cứu người thân gặp nạn. Bằng những lập luận sắc bén đanh thép của mình, sau khi trải qua một hồi xét xử, cuối cùng bị cáo nhận án treo 3 năm. Anh ta cúi đầu chân thành cảm ơn luật sư biện hộ cho mình. Thành công của vụ án đã đưa tên tuổi Mu Yang lên một cương vị mới. Biết bao phóng viên nhà báo muốn phỏng vấn ghi hình nhưng đều bị anh từ chối. Anh ấy trước khi trở nên lạnh lùng lý trí như ngày hôm nay thì cũng đã tự mình trải qua cả một tuổi trẻ nông nổi như bao luật sư khác mới vào nghề. Một Mu Yang luôn hiếu thắng trong mọi phiên tòa, nhưng anh còn mắc phải chứng bệnh về tâm lý. Đó là do đồng cảm quá mức. Để có thể tiếp tục cống hiến cho công việc này, Mu Yang phải tiếp nhận điều trị tâm lý. Phía bên này bà chị ủn ỉn kia vẫn chưa có ý định tha cho Jo-um. Giờ ăn cơm chị ta đánh đá hết cả suất cơm của cô, cùng đó là xả thêm một trận mắng nhiếc dạy đời đàn em, và còn liên tục dí vào đầu Jo-um. Thế mà Jo-um vẫn không có phản ứng gì, chỉ lẳng lặng đứng dậy đi rửa sạch tay bị dính bẩn. Sự thật về thân thế của Jo-um được vén màn khi bản tin thời sự được phát sóng. Vụ án phóng hỏa giết người xôn xao dư luận 10 năm trước tới giờ mới bắt được hung thủ thực sự. Điều này có nghĩa người được cho là hung thủ đang trong tù đã bị đổ oan, không ai khác chính là Jo-um. Còn trai tài Mu Yang lại là luật sư biện hộ cho Jo-um vào các phiên xét xử năm xưa. Nghe được tin tức trên truyền hình biết thân chủ cũ đã được minh oan, nhưng lòng của anh chịu nặng vì sự áy náy, vô tình đã đẩy một người phải ngồi tù oan suốt 10 năm trời. Cảm giác thất vọng ấy khiến Mu Yang phải dùng thuốc liên tục để ổn định tâm trạng. Bác sĩ điều trị cực kỳ phản đối và khuyên anh nên tập trung chữa trị cho bản thân, thay vì suy nghĩ quá nhiều về những việc khác. Vụ án phóng hỏa giết người được khơi lại, và vô tình công ty luật của Mu Yang chịu trách nhiệm biện hộ cho hung thủ. Tất nhiên không có ai lại muốn giúp một tên điên loạn dã man như vậy. Thế cho nên Mu Yang đã quyết định đứng ra tiếp nhận vụ ảo ma Canada này. Anh đến trại giam gặp trực tiếp hung thủ để yêu cầu hắn tường trình. Tên sát nhân sau khi sát hại nạn nhân đã mượn tay con gái của họ để phóng hỏa. Hắn nói muốn cho cô gái có cơ hội tự tay làm lễ hỏa thiêu cho cha mẹ mình. Cũng vì lẽ đó mà Jo-um vô hình chung đã biến thành hung thủ và bị tống vào tù với cái tên ác ma phòng giam. Suốt nhiều năm dài, Mu Yang đến tìm công tố viên để hỏi hung thủ sẽ phải đi tù bao nhiêu năm. Vì công tố nhìn vào ánh mắt cũng đủ hiểu Mu Yang là đang muốn tuyên án tử cho hắn luôn nếu được. Công tố này ít nhiều đã nghe về tai tiếng của Mu Yang, đi kèm với căn bệnh về tâm lý của anh. Anh ta khuyên Mu Yang nên biết lượng sức mình và công tư phân minh trong vụ này. Tối đến Mu Yang ngồi nghiên cứu bản tái hiện trường vụ án, cứ nghĩ đến sự ung dung của tên súc sinh kia và sự tuyệt vọng của cô gái năm ấy, khiến Mu Yang quyết định tung đoạn ghi âm đối thoại cho giới truyền thông. Người dân cả nước phẫn nộ, hành động này của Mu Yang khiến các đồng nghiệp cảm thấy lo lắng, vì sẽ ảnh hưởng rất nhiều đến sự nghiệp của anh. Sau này phía bên này Jo-um cũng nghe được tin tức, cô chỉ cảm thấy vị luật sư này thật rãnh lông, vì năm xưa Jo-um thừa nhận tội trước sức ép của dư luận và cảnh sát, cho nên khi cô ra tù vẫn phải chịu án treo. Ngày ra tù, Jo-um được Mu Yang gửi cho một bộ đồ mới và đứng chờ ở ngoài cổng, chỉ để nói lời chúc mừng cô đã được minh oan rồi lạnh nhạt rời đi. Cuộc sống trong ngục tù vào những năm thăm tươi đẹp nhất, nên thế giới bên ngoài đối với Jo-um cái gì cũng xa lạ. Cô kịp ghé cửa hàng ăn một tô mì nóng sốt cùng bánh gạo cay. Trước khi đến gặp Mu Yang thấy cô có vẻ lạnh nên Mu Yang chủ động nhường cô áo khoác của mình. Không những thế, anh còn gọi hẳn 3 cốc nước vì không biết Jo-um thích vị nào. Chỉ bấy nhiêu hành động đã khiến Jo-um vô cảm, bấy lâu nay cũng phải rơi nước mắt vì sự tinh tế của anh ta. Đã lâu lắm rồi chưa có ai ấm áp quan tâm cô như vậy. Mu Yang ga lăng đi lấy giấy cho cô lau nước mắt, nhưng khi quay lại thì phát hiện cô gái vừa mới khóc vì cảm động ban nãy lại đang rung chân thích thú. Jo-um chính là đang đóng kịch để lợi dụng lòng thương của Mu Yang. Những người rối loạn nhân cách như vậy luôn nhắm đến những người tốt bụng để lợi dụng và để đạt được mục đích. Mu Yang lại càng tò mò mục đích thực sự của cô gái này. Anh lên một kế hoạch chi tiết để tìm hiểu con người thật của cô. Một người quen của Jo-um xác minh cô thực sự có vấn đề về nhân cách. Ngày đầu tiên vào tù, việc đầu tiên cô ta làm là để lại vết đâm thấu nát tâm can trên cổ viên cai ngục, chỉ vì bị cà khịa. Mu Yang tiếp tục tìm gặp những người cai ngục phụ trách, họ cũng xác nhận Jo-um trông thì hiền lành, nhưng lại không phải dạng người dễ đụng vào đến. Chị đại trong tù cũng bị cô dùng ống hút có chất độc cảnh cáo vì dám xé nát quyển sách cô đang đọc dở.
Nếu không muốn thành phế vật thì phải ngoan, chị ta sợ đến không dám thở mạnh, chỉ biết cầu xin tha mạng. Những tù nhân khác biết chuyện nhưng không dám mở mắt hay ho he gì vì kinh hãi. Do quyết định tha mạng cho bà ta, cô vứt ống hút độc và nằm xuống với ánh mắt lạnh như băng. Mãi về sau quản ngục mới phát hiện ống hút đó chỉ chứa nước lã bình thường. Do chẳng qua là lợi dụng tâm lý sợ hãi của đối phương để dọa dẫm. Trò thao túng tâm lý kiểu này đúng là cả đời đi làm các quản ngục cũng chưa được gặp bao giờ. Ông ta cho rằng có khi Do chính là hung thủ đã hãm hại cha mẹ mình thật. Vì một người chỉ số thông minh cao ngất ngưởng như vậy, có đời nào lại chịu ngồi tù oan suốt 10 năm. Vì vẫn phải chịu án treo nên Do phải chịu sự quản chế của cảnh sát Johan. Anh đọc hồ sơ và hẹn gặp lại vào lúc 8 giờ tối tại phòng trọ của cô. Mới ra tù đang chưa có công ăn việc làm nhưng lại có tài năng thao túng tâm lý người khác, nên cô đã mạo danh cảnh sát để gây áp lực cho chủ cửa hàng đồ hiệu, khiến ông ta đã rén mà đem hết cả sổ sách quan trọng dâng cho cô xem. Bằng trí nhớ siêu phàm, Do ghi chép lại những chi tiết quan trọng, rồi tiếp tục hành nghề con đường lừa đảo ở các cửa hàng đồ hiệu sang xịn mịn khác. Chỉ trong một buổi sáng cô đã thu được cả đống đồ hiệu rồi đi vào nhà vệ sinh công cộng thay đồ. Khi bước trở ra đã biến thành một quý cô sang chảnh ỏng ẹo rảo bước tự tin. Địa điểm tiếp theo là sòng bài nổi tiếng. Ngồi cạnh một đôi vợ chồng, cô liền trổ tài đọc chính xác từng câu từng chữ như bà bói, làm cho hai vợ chồng nhà này vui như bắt được vàng, mời cô làm tư vấn riêng. Khi ngồi vào bàn, Do đã sử dụng IQ siêu phàm để tính toán xác suất nên chưa từng biết thua là gì. Đánh bạc với sự nổi trội độc lạ bình dương nên đã khiến ông chủ sòng bạc phải cho người đến và mời cô vào phòng riêng để trao đổi. Họ quy đổi cả một vali tiền mặt và mong Do có thể dừng cuộc vui ngày hôm nay tại đây. Cô vui vẻ ung dung cầm tiền trở về và đem những món đồ lấy được cho người shipper giao trả lại chủ cũ. Sau đó bắt taxi trở về phòng trọ. Quản chế Johan đang đợi sẵn. Anh ngạc nhiên vì mới ra tù có một ngày mà Do đã có tiền tiêu thoải mái. Johan muốn kiểm tra túi đồ của cô nhưng cô không đồng ý. Anh chỉ vừa mới giật được cái túi thì Mu Yang đã xuất hiện và yêu cầu Johan không được xâm phạm cá nhân. Cho dù có là quản giáo đi chăng nữa, Johan nhắc nhở luật sư vừa có nhiệm vụ bảo vệ thân chủ, vừa có nhiệm vụ giáo dục tư tưởng cho người đang chịu án treo. Anh trao trả lại cái túi cho Mu Yang rồi ra về. Johan chỉ vừa mới đi khuất thì Mu Yang trực tiếp kéo khóa mở túi. Và ôi thật bất ngờ, tiền nhiều đến nỗi tràn hết cả ra đường. Mu Yang sững sờ với số tiền mà cô đang có, nhưng hỏi thì Do chỉ trả lời tiền này do cô lao động hợp pháp kiếm được. Dù sao thì luật sư cũng nên có niềm tin với thân chủ của mình. Mu Yang không hỏi thêm gì mà bắt đầu bàn chuyện tố tụng. Năm xưa khi bị bắt ở hiện trường vụ án, Do thừa nhận đã phóng hỏa sau khi giết người. Cô gái 19 tuổi nổi tiếng là thần đồng ghi nhớ bao người hâm mộ phút chốc biến thành sát nhân, bị cả nước xỉ vả trong các phiên tòa xét xử. Cô không hé răng nửa lời để giải thích hay thanh minh cho mình. Sau đó bị tòa tuyên án và nhận hình phạt cao nhất dành cho tuổi vị thành niên. Không ai biết động cơ phạm tội thực sự của cô là gì, và còn nhiều điểm chưa thích đáng trong vụ án năm đó khiến cho Mu Yang phải sầu não. Sáng hôm sau, Do đến gặp quản giáo để báo cáo tình hình. Johan muốn rủ cô cùng nhau ăn trưa nhưng lại bị Do nghĩ là anh giở trò tán tỉnh nên từ chối thẳng thừng, vì cô biết cô cũng đẹp. Phía bên này Mu Yang gặp lại vị công tố, anh ta nói cho Mu Yang biết thêm thông tin về hung thủ thật sự. Bản thân hắn là người vô gia cư nhưng luôn được thăm nuôi đầy đủ. Chi tiết bất thường cứ ngày càng nhiều thêm. Mu Yang đưa Do đến ngân hàng gửi tiền rồi tiện mua cho cô một cái điện thoại mới để liên lạc. Sau đó hai người đến quán ăn, Mu Yang gặng hỏi đối phương có biết hung thủ thực sự là ai không. Anh không tin cô gái thiện lương xinh đẹp này lại ra tay hãm hại cha mẹ mình, và có lẽ thế giới đã quá cô đơn và lạnh lẽo đối với cô. Anh chủ động nhường đồ ăn cho Do hành động quan tâm lại một lần nữa khiến Do lặng cả người. Mới sáng sớm tinh mơ mà Johan đã xuất hiện đột ngột và đòi đưa Do đi mua điện thoại mới. Thấy cô đã có điện thoại, anh khẩn trương đọc số. Do cũng nhanh chóng lưu số của anh ta rồi chán ghét bỏ đi. Cô gọi điện cho một người bạn thân từng chung trại giam tên là Gia Dong. Cô gái này sở hữu một phòng bí mật đầy đủ các thiết bị và kỹ năng thượng thừa đi kèm, không khác gì Hiếu phong cách. Chỉ một vài thao tác đơn giản bằng cách ngụy trang ứng dụng quản chế cần cập nhật, Johan đã lọt lưới khi bấm vào đường link. Từ nay toàn bộ thông tin cá nhân, định vị của anh sẽ nằm trong lòng bàn tay của hai cô gái này. Ở một diễn biến khác, vị công tố tiếp tục gặp Mu Yang và cho anh một thông tin hữu ích rằng Do đã dừng theo việc học mà tham gia vào quỹ mắt đỏ của trường. Quỹ này lập ra để chiêu mộ những nhân tài và Do đã lấy được học bổng toàn phần của quỹ. Tối đó Mu Yang tìm hiểu thông tin về quỹ mắt đỏ và phát hiện nhà báo Jong từng xin phỏng vấn anh cũng đã từng viết bài về quỹ này. Sau đó Mu Yang đến nhà trọ tìm Do rủ cô cùng đi dạo rồi ăn đêm. Mu Yang hỏi Do lại một lần nữa cô có giết người hay không, nhưng cô khẳng định mình không làm. Mu Yang thực sự muốn biết lý do là gì, điều gì đã khiến một cô gái mới lớn từ bỏ cuộc sống và gánh vác tội trạng kinh khủng ấy. Do không muốn trả lời nên cô đã đổi chủ đề hỏi về chứng bệnh đồng cảm quá mức của anh. Vào giây phút chứng kiến nỗi đau buồn của người khác, anh sẽ cùng cảm nhận nỗi đau với họ một cách quá mức. Thực ra Do đã biết rõ chứng bệnh này cho nên mới chọn Mu Yang làm luật sư biện hộ, vì cô biết anh sẽ luôn đứng về phe của cô đến giây phút cuối cùng. Do không ngờ người đàn ông này lại có thể nhìn thấu được suy nghĩ của mình, nhưng cô vẫn chọn tin tưởng anh. Sáng hôm sau đúng 6 giờ 30 phút, cô tỉnh dậy tập thể dục một lúc rồi lên đồ đóng giả làm một tư vấn viên nổi tiếng đến viện dưỡng lão. Cô tìm gặp giáo sư Lee Jun Ho như thường lệ. Do vẫn dùng chiêu thao túng tâm lý từ cấp dưới đến cấp trên, gây áp lực buộc họ nể sợ mà đồng ý giao lại thẻ ra vào cho cô.
Chỉ thấy Do bước vào một căn phòng, lúc đi ra đã trong hình tượng một cô y tá thực thụ, nhập vai ngồi vào bàn làm việc tra cứu thông tin, sau đó đến chỗ kết sắt nhập mật mã để lấy đi loại thuốc nguy cơ cao. Trong khi đó Mu Yang đến tìm gặp Dung Xích để làm một phép toán. Số tiền bồi thường phải trả cho người ngồi tù oan suốt 15 theo luật sẽ rơi vào trên dưới vài tỷ. Nếu kháng cáo không thành công thì bản án dự tính dành cho hung thủ thực sự sẽ là 30 năm, mà nếu tính theo tuổi thọ trung bình của người Hàn thì Dung Xích chỉ còn khoảng 25 năm bóc lịch là hết đời. Và lại người chu cấp tiền cũng có thể ngừng chu cấp bất cứ lúc nào. Viễn cảnh phải sống nốt quãng đời còn lại với 4 bức tường, hoàn toàn có thể xảy ra nếu Dung Xích không chịu kháng cáo và khai ra người đứng đằng sau mọi việc. Sau khi từ trại giam trở về Moon Dong sâu chuỗi các tình tiết thì càng cảm thấy có điều gì đó không ổn, nhất là ý tứ của Dung Xích rằng kiểu gì cô ta cũng giết hết. Lời đó có thể là dành cho Do. Anh liên lạc nhưng Do đều tắt máy. Mu Yang gọi cho cả quản giáo Doan nhưng anh ta cũng nói không liên lạc được với cô. Mu Yang có được thông tin vào viện dưỡng lão nơi giáo sư Junho đang điều trị và trực tiếp đến xác nhận rằng Do có xuất hiện ở đây. Đúng lúc này chuông cảnh báo của bệnh viện vang lên. Mu Yang vội vàng chạy đến phòng bệnh của giáo sư. Lúc này Do đã gặp lại kẻ hại đời mình. Cô tháo ống thở và soi dấu vân tay để mở khóa điện thoại. Phát hiện lão này nằm liệt giường ở đây mà vẫn có khả năng chu cấp cho tên Dung Xích trong tù, thì chắc là còn nhiều tình nghĩa lắm. Do đang định tiêm cho ông ta một liều an thần vĩnh viễn thì Mu Yang xông vào. Anh đã cố thuyết phục cô dừng lại nhưng không được. Mu Yang đành phải lao đến khống chế cô gái. Sau đó cả hai rời đi. Mu Yang có thể khẳng định Do đã biết rõ lý do tên Dung Xích hãm hại cha mẹ mình, cho nên mới dửng dưng không quan tâm như vậy. Anh suy đoán đã có chuyện gì xảy ra ở quỹ mắt đỏ mới khiến Do biến thành người như thế này. Cô lạnh mặt khẳng định bản chất con người mình là như thế, chứ không phải do quỹ nào cả. Anh bây giờ đã trở thành đồng phạm với tôi, cho nên hãy biết điều mà lo liệu làm tốt việc của mình. Đừng lúc nào cũng tọc mạch chuyện khác nữa. Do tìm đến tận nhà quản giáo Johan khiến anh ta vô cùng ngạc nhiên. Cô dành tặng Johan một món quà nữa, còn khiến anh ngạc nhiên hơn gấp bội, chính là những tấm ảnh ghi lại cảnh bao che của vị quản giáo này với một công dân mới ra tù khác đang thực hiện hành vi trộm cắp. Johan hỏi rốt cuộc cô muốn gì nhưng Do chỉ nói anh đừng làm phiền hay tìm cách giám sát tôi nữa là được. Hôm sau là ngày đầu tiên cả thân chủ và luật sư bào chữa lên hầu tòa. Mu Yang tuyên bố không yêu cầu bồi thường thiệt hại 10 năm ngồi tù oan của thân chủ mà chỉ mong tòa án rời lịch, vì hung thủ Dung Xích vẫn đang trong thời gian kháng cáo. Điều này tức là Jiang vẫn chưa thể minh oan thực sự và phiên tòa này chưa thể giải quyết được vấn đề gì. Hành động này của vị luật sư khiến cả phiên tòa sững sờ vì độ chất chơi người rơi. Đến cả Do cũng không nhịn được bật cười vì cảm thấy bị phản bội. Đêm hôm đó Mu Yang còn gọi điện cho Do để khẳng định sẽ tìm ra điều mà cô luôn giấu kín. Anh mong muốn có thể dạy cho Do cách đồng cảm và thay đổi con người cô. Do chẳng buồn quan tâm mà thông báo sa thải luật sư biện hộ. Sau đó cô nhận được một dòng tin nhắn từ số máy lạ với nội dung chào mừng đã quay trở lại. Sáng hôm sau cô đi lao động công ích thì lại bị Johan đến làm phiền khiến cô bực bội đuổi anh đi, thì vô tình phát hiện có người đang lén lút chụp hình mình. Ngay sau đó tên này vừa đi từ nhà vệ sinh ra đã bị đẩy cho ngã ngửa và bị cướp luôn chiếc điện thoại. Bên này Mu Yang bị giám đốc công ty khiển trách vì dám từ chối số tiền bồi thường khổng lồ chỉ vì dạy gái. Thế mà anh còn chẳng thèm giải trình mà tự ý ra ngoài nghe điện thoại riêng. Là Johan gọi Mu Yang đến giải quyết ồn ào của thân chủ. Anh đang trấn lột điện thoại người khác. Cuối cùng cả hai bị bế lên đồn cảnh sát. Tên chụp lén chỉ báo mình bị hành hung chứ không nhắc đến chuyện bị trấn lột. Trong khi đó Do chỉ nhận tội trấn lột chứ không nhận tội hành hung. Ủa alo, vậy là sao nữa dậy? Cuối cùng thanh niên kia vì không muốn lộ chuyện chụp lén nên quyết định không ăn vạ nữa. Nhưng khi ra đến bên ngoài hắn lại gây gổ đòi trả lại điện thoại. Do chỉ ném lại tấm danh thiếp nói sẽ trả lại sau. Mu Yang biết rõ nên cô đã giấu chiếc điện thoại ở nhà vệ sinh công cộng nên lái xe đưa cô đến lấy lại điện thoại. Mở ra mới biết thanh niên kia chuyên đi quay lén con gái nhà lành để bán trên các web đen kiếm tiền dơ bẩn. Cô cho Mu Yang toàn quyền quyết định vụ này, kể cả là giao cho cảnh sát nếu muốn. Nhưng Mu Yang đã không làm vậy vì không muốn thân chủ dính líu thêm tội trộm cắp. Cô thông báo đã cài được mã độc vào điện thoại của hắn và dự đoán cũng sẽ sớm có được toàn bộ dữ liệu mật của bọn biến thái này khi chúng kết nối các thiết bị với nhau. Mu Yang lên án kế hoạch dùng cái ác diệt cái ác của Do nhưng cô chẳng quan tâm. Thế nên Mu Yang đã mời tên biến thái đến làm việc. Trước khi vào việc anh còn không quên đặt máy ghi âm. Sau đó thông báo vụ việc không phải là ăn cướp mà chỉ là nhặt được tài sản thất lạc khiến tên này phát rồ. Mu Yang cho tên này một cơ hội quay đầu là bờ, mà hắn còn không biết, còn điều hỏi anh có thích đoạn clip nào không thì sẽ giảm giá cho. Sự điên rồ này đã khiến Mu Yang quyết định gọi cảnh sát để tố cáo. Bên này Do tiếp tục nhận được tin nhắn kỳ lạ từ số máy không có thật. Có lần còn nhận được một hộp quà màu đỏ, bên trong là bức ảnh bị xóa mặt của cha mẹ cô. Lúc Do vừa từ phòng trọ đi ra thì Mu Yang đã dùng cốc cà phê để nhờ vả cô giới thiệu một hacker uy tín có thể xóa được toàn bộ dữ liệu của tên biến thái và cả danh tính các nạn nhân. Gia Dong là bạn cùng trại giam với Do biết Do trước nay luôn độc cô cầu bại, nên Gia Dong rất ngạc nhiên khi thấy Mu Yang quan tâm tới cô ấy như vậy. Gia Dong hoàn thành nhiệm vụ chỉ trong một buổi tối rồi gọi điện thông báo cho Mu Yang. Ngay khi vừa cúp máy, chuông cửa nhà Mu Yang vang lên. Do xuất hiện dí cho anh một khoản tiền và thông báo ống nước nhà trọ của cô bị vỡ nên cần chỗ ở nhờ. Anh không nhận tiền vì dăm ba mấy đồng bạc lẻ nhưng vẫn đồng ý cho cô ở nhờ, còn chu đáo mang quần áo của mình cho Do thay tạm.
Do ngồi đằng sau xem TV liền phát hiện Mu Yang đang giải quyết vụ gian lận bảo hiểm. Vụ đó liên quan đến đứa trẻ nhận nuôi bị hãm hại khi ở cùng cha mẹ nuôi. Mẹ ruột của đứa trẻ đang muốn kiện để đòi lại công bằng cho con, thế nhưng Do lại nói, chẳng qua bà mẹ ruột đang muốn vòi tiền bởi vì nếu yêu thương thì đã chẳng nhẫn tâm bỏ rơi đứa bé, đã thế lại còn để con bị bạo hành đến mất mạng như vậy. Câu chuyện này ít nhiều đã đả động lại cơn ác mộng năm xưa của Do khiến cô chợt tỉnh giấc. Xuống nhà uống nước nhưng sự tò mò lại khiến Do cầm hồ sơ vụ án lên đọc một mạch. Sáng hôm sau Do tặng Mu Yang một quả táo coi như trả tiền ở nhờ. Sau đó Mu Yang mới phát hiện là táo cô nhảy của nhà hàng xóm nên đành muối mặt đặt đồ trả lại họ. Thấy Mu Yang chủ nhật cũng đi làm, Do cho rằng đời sống của anh thật kém hiệu quả và việc tin vào chính nghĩa chỉ có những kẻ ủy mị mới làm. Hôm nay Mu Yang đến gặp bà ruột của đứa trẻ đã mất nhưng lại bị bà từ chối làm việc cùng. Về đến nhà, Mu Yang lại nhớ về cảm giác đau khổ tột cùng khi từng bị mẹ ruột bỏ rơi. Thế nên anh quyết định quay lại để gặp người mẹ kia. Tâm trạng của bà mẹ lúc nào cũng nặng nề, lồng ngực cảm giác như địa ngục đang bị nung cháy cả ngàn lần. Mu Yang có thể đồng cảm với nỗi đau ấy nên anh chấp nhận làm người đại diện, quyết dùng hết khả năng mà mình có để giúp đỡ bà mẹ đáng thương này. Phía bên này Do cũng quyết định sẽ giúp Mu Yang một tay. Cô đến tìm Ra Dong để nhờ vả, bắt đầu màn cải trang thành chuyên gia tâm lý học để tiếp cận người mẹ nuôi và khen cậu con trai ruột của bà ta có tố chất thần đằng. Do chủ động muốn kết nối để có thể khiến con trai của họ tỏa sáng. Được một chuyên gia tâm lý học hàng đầu để mắt tới nên cặp cha mẹ nuôi hết sức nhiệt tình tiếp đãi. Do đề nghị làm đúng quy trình là phải thực hiện buổi trị liệu tâm lý riêng với mỗi thành viên trong gia đình để thấu hiểu và đưa ra phương pháp hợp lý. Trong khi Mu Yang còn đang đầu tắt mặt tối lo liệu cho vụ kiện của bà mẹ ruột thì nhận được tin nhắn với nội dung từ biệt. Linh cảm không lành nên anh vội vàng chạy đến, kết quả bà mẹ đã viết sẵn thư tuyệt mệnh và chuẩn bị đi gặp các cụ. Mu Yang hứa sẽ tìm mọi cách để tái điều tra đòi lại công bằng cho đứa trẻ. Chứng kiến người mẹ đau đến chết đi sống lại vì thương nhớ con, nên chứng đồng cảm quá mức của Mu Yang cũng tái phát khiến anh ngất xỉu. Vừa hay lúc ấy Yohan gọi điện đến nên mới kịp thời phát hiện và đưa Mu Yang đến bệnh viện. Anh ta nhất quyết bám dính lấy Mu Yang không thôi, theo về đến tận cửa nhà không tha. Lúc Mu Yang vào nhà còn bất ngờ hơn, vì đã thấy Do ngồi trên một đống tiền bảo hiểm. Số tiền này Do cũng không chối là kiếm được từ việc lừa đảo. Bên ngoài Yohan đang gõ cửa ầm ầm nên cả hai phải mau chóng giấu hết tiền đi. Mu Yang còn giấu luôn cả Do vào trong phòng rồi mới ra mở cửa cho Yohan. Anh ta đứng gọi một lúc lâu mãi mới thấy Mu Yang ra mở cửa, lại còn trong trạng thái thở dốc. Thế là Yohan tò mò xông vào trong nhà đòi làm mấy chai bia kết thân huynh đệ trước sự bất lực của chủ nhà. Tưởng là bộng nhậu thế nào hóa ra tử lượng cũng chỉ dạng xoàng thôi. Yohan uống say đến nỗi nói nhảm rồi lấy bim làm khuyên tai rồi còn đòi cởi cả quần ra. Mu Yang say khướt cũng nhiệt tình tụt quần bạn nhậu. Đến sáng hôm sau nhìn lại bộ dạng của mình, Yohan muối mặt vì xấu hổ. Đã thế còn bị Do vừa ăn dâu vừa phán xét nhân sinh. Yohan biết chuyện Do đến đây ở nhờ nên cố tình đòi Mu Yang đi tiễn mình để có thể nói chuyện riêng. Anh nhắc nhở Mu Yang nên làm tròn bổn phận của mình ở mức vừa đủ, vì dù sao mối quan hệ giữa ba người bọn họ cũng chỉ ở mức hai chiều. Anh ta cảm ơn chủ nhà đã tạo điều kiện để ăn nhậu say sưa rồi rời đi. Mu Yang trở về thì thấy thùng dâu tây của nhà hàng xóm lại mất một hộp, không cần nói cũng biết là ai là người nhảy. Với đống tiền lừa đảo cùng chiếm được thượng thừa, Mu Yang đề nghị Do tường thuật lại chiêu trò. Bước đầu tiên săn mồi là phải lấy được lòng tin của đối tượng. Do tẩy não hai đối tượng bằng cách đưa ra bằng chứng về chỉ số thông minh của con trai họ cao ngang nhà bác học. Tiếp đó cô yêu cầu họ đem đến cuốn sách khó nhất và đọc trúng phóc nội dung chính. Mặc dù chỉ mới xem qua một lượt khiến cha mẹ nuôi tâm phục khẩu phục. Kế đó là đưa ra phương án để nuôi dưỡng thời kỳ đỉnh cao nhất của trí thông minh tiềm ẩn cho đứa trẻ đó, và cần đầu tư tiền bạc để nó có thể theo học ngôi trường dành cho những thiên tài. Bố mẹ nuôi sót tiền nhưng cũng không nỡ làm dang dở việc học của con, nên đành chấp nhận dốc hết tiền của gia cống cho Do. Nghe xong vụ lừa đảo nhanh gọn của cô nàng mà Mu Yang chỉ biết nghi ngờ nhân sinh. Anh thu xếp lại tiền định trả lại cho bố mẹ nuôi nhưng Do lại đảm bảo cô hành động không để lại dấu vết. Hơn nữa cô còn giữ thứ có thể bảo vệ bản thân trong chiếc điện thoại này nên yên tâm không bị phát hiện. Khi Mu Yang hỏi về lý do thì Do chỉ nói đây là cách hiệu quả và nhanh gọn nhất để giải quyết vụ kiện. Anh không đồng ý với cách làm sai trái nhưng đối phương lại cho anh hai sự lựa chọn: trả lại tiền thì phải trả cả điện thoại. Do bảo đến khi biết bên trong chiếc điện thoại có gì thì đừng có mà tiếc nhé. Ở một diễn biến khác, khi Jin đang nằm ngủ thì bị một đám dân xã hội đến tính sổ. Chúng nghĩ rằng Jin cầm đầu mấy thằng lính mới trộm tiền rồi bỏ trốn nên đến đây dạy cho anh một bài học. Jin chỉ kịp bấm đồng hồ kêu cứu với Gia Dong, sau đó bị đánh đến bất tỉnh nhân sự. Lúc tỉnh lại thì đã ở bệnh viện. Anh bảo với Gia Dong đừng nói chuyện này cho Do biết vì sợ cô thất vọng khi biết anh vẫn theo cái nghề phạm pháp này. Ngay hôm sau Do đã đến tìm Gia Dong để hỏi về tình hình của cậu bạn. Mặc dù biết anh bị đánh đến nhập viện nhưng Do vẫn không có ý định vào thăm, vì với cô bọn họ cũng chỉ là mối quan hệ ký sinh trùng, lợi dụng nhau để sống. Lúc Gia Dong vào viện đã không thấy Jin đâu hết, đồ đạc vung vãi, cả chiếc đồng hồ có định vị cũng bị vứt dưới đất. Quá lo lắng và không biết phải làm gì nên Gia Dong đã tìm đến Mu Yang để cầu xin sự giúp đỡ. Nhờ đó cô cũng mới biết Do lại đang ở cùng nhà với luật sư. Gia Dong trình bày với anh về việc cậu em của mình bị xã hội đen bắt cóc. Jin hành nghề lừa đảo và có liên quan đến một đám lừa đảo khác đang chạy trốn nên cô không thể báo cảnh sát. Cô muốn nhờ anh lấy thân phận luật sư ra để đàm phán giải cứu cậu bạn.
Do ngồi nghe nãy giờ mà không ngấm nổi. Cô cho rằng thứ mà bọn xã hội đen muốn lấy lại đơn giản chỉ là tiền chứ không phải là người. Mà mấy vấn đề liên quan đến tiền thì luật sư này làm gì có cửa mà xử lý. Thôi thì thiên thời địa lợi nhân hòa nên chị đây lại phải ra tay. Do gọi điện cho đàn em và lên kế hoạch giải cứu cậu bạn. Trên xe Ra Dong giải thích lý do vì sao mình tin tưởng Mu Yang. Cô kể lại chuyện anh nhờ vả giúp xóa toàn bộ thông tin của những nạn nhân bị quay lén mặc dù chẳng quen biết. Anh ấy chắc chắn phải là một người tốt thì mới chịu ra tay giúp đỡ những kẻ vào tù ra tội như bọn họ. Không giống như Do cô chỉ coi những người xung quanh mình là công cụ để đạt được mục đích, chứ chẳng có chút tình nghĩa nào. Lúc sau Mu Yang gọi đến để thông báo với Ra Dong rằng anh đã báo cảnh sát về việc cậu bạn bị bắt cóc. Nhóm của Do không được giao người cho xã hội đen và phải hoàn trả tiền cho các nạn nhân. Đương nhiên Do cứng đầu sẽ không ngoan ngoãn nghe lời như vậy. Cô mạo danh cảnh sát hình sự để gọi điện cho cậu bạn biết bọn xã hội đen sẽ bắt máy, nên Do bắt đầu giăng lưới. Cô thông báo cảnh sát đã lấy lại được 50 triệu tiền lừa đảo để trả lại cho cậu bạn, yêu cầu anh cung cấp số tài khoản để hoàn trả và tất nhiên bọn này không từ chối cơ hội lấy lại tiền. Chúng giả là anh em thân thiết của cậu bạn và đọc số tài khoản của mình với tư cách là người ủy quyền. Hắn cung cấp thêm cả tên tuổi và số điện thoại theo đúng yêu cầu của cảnh sát, nhưng thủ tục bắt buộc vẫn phải cần chữ ký của cậu bạn. Bọn xã hội đen chấp nhận để cảnh sát đưa cậu bạn về đồn làm thủ tục mà không hề hay biết mình đã bị lừa. Sau khi xác nhận cậu bạn lên xe rời đi an toàn, Do kêu Ra Dong thực hiện giao dịch ảo tới số tài khoản tên cầm đầu cung cấp, sau đó lại biến thành là công tố viên để thông báo tài khoản ngân hàng của hắn đã bị cài mã độc, tiền sẽ bị trừ dần đến khi nào hết thì thôi. Kiểm tra lại tên cầm đầu thấy đúng như những gì cô nói nên rất hoang mang. Hắn nhờ cô tư vấn phương án giải quyết. Do yêu cầu phải chuyển hết số tiền còn lại sang số tài khoản được văn phòng công tố quản lý. Tên này trong lúc bối rối liền làm theo không chút nghi ngờ, thậm chí còn chụp cả căn cước công dân gửi cho cô. Đến lúc tiền mất thì mới biết là mang tật rồi. Toàn bộ số tiền lấy lại đã được Do tiến hành trả lại cho các nạn nhân bị lừa. Vậy là phi vụ giải cứu con tin và các nạn nhân đã hoàn thành trong êm đẹp. Mu Yang ở trước đồn cảnh sát mở chiếc điện thoại lên và xem được cảnh cả gia đình cha mẹ nuôi. Họ nhắm mắt làm ngơ khi cậu con nuôi bị rơi xuống nước và vùng vẫy kêu cứu, bởi vì đó chính là kế hoạch giết người bọn họ đã ấp ủ từ lâu. Mu Yang giao lại đoạn video và cái tài liệu anh có được cho cảnh sát và cánh phóng viên và công khai làm sáng tỏ cái chết đầy oan khuất của đứa trẻ xấu số. Sau đó đem giao lại cho bà mẹ cuốn nhật ký của cậu con trai. Hóa ra cậu bé chưa từng oán hận mẹ đã bỏ rơi mình hơn ai hết. Cậu luôn mong mẹ tìm được hạnh phúc cho riêng mình. Chuyện đau lòng khiến cho Mu Yang lặng cả người. Bên này Ra Dong cũng phát hiện hôm đó Mu Yang nói dối đã báo cảnh sát, buộc bọn họ phải tìm cách giải quyết khác thay vì tiếp tục phạm pháp để cứu được cậu bạn. Mu Yang sau khi kết thúc hai vụ việc cũng phải khâm phục tài năng thượng thừa của Do. Anh quyết định vứt lọ thuốc an thần bỏ lại huy hiệu luật sư và đến để xin gia nhập hội lừa đảo của Do. Vì vẫn cay cú vụ Mu Yang lừa mình nên cô đã thẳng thừng từ chối. Mu Yang khẳng định kiểu gì cũng có lúc cô phải cần đến anh. Vì người duy nhất biết được chân tướng sự việc mà vẫn đứng về phía cô thì chỉ có một mình tôi. Lúc trước Mu Yang đã từng đến bệnh viện thăm cậu bạn. Cậu bạn thắc mắc tại sao vị luật sư có danh tiếng như này mà lại chịu giúp đỡ loại người như bọn họ. Mu Yang chỉ đáp lại rằng anh quan tâm mọi người. Cậu bạn cho phép Mu Yang hỏi đúng 3 câu hỏi coi như nể tình đã giúp mình. Thắc mắc đầu tiên của Mu Yang là về mối quan hệ giữa ba nhân vật này. Hóa ra cậu bạn là em út và cũng là đứa trẻ mắt đỏ chính thức. Cuối cùng bên cạnh Do cùng với Ra Dong và một nhân vật khác tên là Nakha. Khi Do đến dự đám tang của giáo sư Shin giám đốc quỹ mắt đỏ, Do dửng dưng ném lại một bông hồng đỏ rồi lạnh lùng quay người rời đi. Thư ký của giáo sư Shin xuất hiện và đưa cho Do một tập hồ sơ. Ông ta nói giáo sư đã trả nợ cho cô bằng những thứ có trong tập hồ sơ này. Do lên một kế hoạch lừa đảo mới và giao nhiệm vụ cho cậu bạn đi tìm lại Nakha. Người anh em này còn đang mải ngồi trên bàn cờ đắm chìm vào kiếp đỏ đen, gặp lại đồng minh cũ mà Nakha cũng chẳng buồn quan tâm. Giờ anh ta chỉ muốn có tiền để được chơi bạc tiếp. Thế rồi cậu bạn ném ra một tờ danh thiếp của luật sư Mu Yang và thông báo Do cũng đã ra tù. Nhờ vậy mới có thể thuận lợi khiến Nakha nghe lời. Jung đưa Nakha đến gặp Mu Yang để nhờ anh đuổi bớt mấy tên xã hội đen đang đến đòi nợ. Nhưng Nakha lại phát hiện không có tên nào ở đây hết, chỉ có Do đã ngồi chờ sẵn bên trong. Chính cô đã đuổi hết bọn cho vay nặng lãi và đề nghị Nakha cho mượn tạm căn cứ mật dưới hầm để hành động. Đối tượng được nhắm đến là Park Jung-gu, kẻ đang điều hành một công ty xử lý đồ phế thải, cùng vợ đánh bạc, buôn lậu ma túy, hành hung không có tội trạng nào mà hắn ta chưa dính vào. Theo kế hoạch Do và cậu bạn sẽ dụ con mồi đến. Nakha thì ở đây dựng tạm một ngôi nhà có bộ thu phát tín hiệu và máy quay để tiện theo dõi. Ra Dong phụ trách tạo ra cảnh giả cho Do và Jin. Mu Yang thắc mắc tại sao con mồi là Park Jung-gu thì Do trả lời vì ông ta nhiều tiền còn cô thì cần tiền. Mu Yang vạch trần kế hoạch này của Do chính là để trả thù quỹ mắt đỏ chứ không phải chỉ vì tiền. Điều này khiến các thành viên khác phải sững sờ mà cười trừ. Do không giải đáp nhiều thắc mắc của Mu Yang nữa. Cô tiếp tục triển khai kế hoạch thành lập 3 nhóm, mỗi nhóm gồm 4 người và còn phải cài thêm các diễn viên quần chúng. Họ sẽ dùng tiền thu được từ bảo hiểm của Park Jung-gu để làm chứng cứ cáo buộc Mu Yang trở thành đồng phạm, chấp nhận là một phần của hội nhóm lừa đảo. Nhưng Mu Yang nhất quyết không cho Do sử dụng số tiền bảo hiểm lấy được. Vì cha mẹ nuôi dù đã vào tù nhưng vẫn trông chờ Do sẽ đưa con trai họ đi du học. Anh lo lắng nếu chuyện này phát giác thì thân chủ của mình sẽ bị kiện ra tòa, nên Mu Yang không cho phép Do động đến tiền bảo hiểm và đảm bảo sẽ thu xếp tiền.
Đến ngày hành động, sáng sớm Do có bị Johan đến làm phiền nhưng cô chẳng thèm bận tâm, cứ thế trở về sửa soạn một tâm hồn đẹp và một bộ đồ đỏ chứng tỏ cực sinh để bắt đầu hành động. Dưới bàn tay ma thuật của Gia Dong thì Do đã biến thành tiểu thư nhà tài phiệt của công ty thực phẩm. Cô đến công ty của Park Jun-gu và yêu cầu được gặp trực tiếp tổng giám đốc chứ không thèm tiếp chuyện với quản lý quèn. Park Jun-gu là tên háo sắc gặp chúng nhân vật đỉnh lưu trong bộ môn ỏng a ỏng ẹo. Do chỉ cần đong đưa mấy câu nghe ngọt lịm là đã khiến ông ta khoái chí cười tít cả mắt. Do tiếp tục dẫn dắt con mồi nổi máu cờ bạc đỏ đen và liên tục xuất hiện để tạo sự tin cậy. Bên này Mu Yang cũng tập tành bài bạc để hòa mình vào cuộc sống của băng đảng lừa đảo thực thụ. Nhưng có vẻ ông anh này cũng không phải hạng xoàng, thông minh, đẹp trai đã vậy còn bài bạc hay. Làm sao phụ nữ không yêu cơ chứ? Chơi mà khiến bạn bạc phải há hốc mồm hết lần này đến lần khác. Vừa mới ra khỏi sòng bài thì Johan gọi rủ đi nhậu vì đã từng say đến nỗi tụt quần nhau nên hai người cũng thân thiết hơn. Johan hỏi Mu Yang lý do tại sao lại trở thành một luật sư. Anh chân thành kể về quá khứ đen tối khi công xưởng của cha bị phá sản, bọn cho vay nặng lãi liên tục đến phá phách. Khi ấy có một người đàn ông đã đồng ý đứng ra bảo vệ. Ông đã làm luật sư cho cha con anh mà chỉ lấy một đồng tiền xu làm công. Vì cảm kích nên Mu Yang cũng chọn con đường trở thành luật sư chân chính đi giúp đỡ những người khác. Sau đó đến lượt Mu Yang hỏi Johan lý do trở thành một quản giáo thì anh ta lại tìm cách chuồn vội. Phía Do vẫn thuận lợi theo đúng kế hoạch. Lúc vừa từ chỗ con mồi trở về, cậu bạn đã hỏi Do liệu bọn họ có thể có một cuộc sống bình thường sau khi kết thúc việc trả thù quỹ mắt đỏ hay không. Cô nhắm chặt mắt suy tư rồi nói mọi người có thể làm bất cứ điều gì theo mong muốn. Lết tấm thân mệt mỏi về chỗ Gia Dong để cập nhật tình hình, rồi mới trở về nhà. Trên đường về Mu Yang xuất hiện và mời Do cùng đi ăn mì, nói hai người đã từng gặp nhau hồi nhỏ khi tham gia chương trình Điều bất ngờ 100. Do rõ ràng có nhớ nhưng lại tỏ ra đã quên hết sạch chuyện cũ. Cô còn bực bội vì Mu Yang hỏi quá nhiều thứ, nhớ lại hôm trước ở bệnh viện nghe cậu bạn kể về quỹ mắt đỏ, thực chất là một tổ chức giết thuê. Vẻ bề ngoài thì họ cưu mang những đứa trẻ không nơi nương tựa cho chúng ăn học, nhưng thực tế phũ phàng được giấu kín bên dưới tầng hầm tăm tối. Vì đó chẳng khác nào là nơi đào tạo ra những tội phạm ưu tú tuyệt đối phục tùng mệnh lệnh, chỉ cần làm trái ý chúng là sẽ bị tra tấn tàn khốc đến mất mạng thì thôi. Cũng vì thế mà những đứa trẻ mắt đỏ đều bị bóng ma tâm lý đè nặng, nhẹ thì khó ngủ, nặng thì khỏi ngủ luôn vì phải sống trong ác mộng. Nghĩ đến những điều khủng khiếp mà Do đã từng hứng chịu, ánh mắt Mu Yang nhìn cô đã dịu dàng thêm đôi phần. Không lâu sau đó tên Dung Sik nói với Mu Yang hắn muốn công khai sự thật, người đứng đằng sau tất cả mọi chuyện chính là giáo sư Shin Ki-ho. Ông ta là người đã gọi điện ra lệnh cho Dung Sik xử lý cha mẹ Do và hứa sẽ chu cấp tiền bạc vĩnh viễn để hắn nhận tội đi tù thay ông ta. Nhưng giờ giáo sư Shin đã thăng thiên nên không còn ai chu cấp tiền cho Trung Sik nên hắn muốn lật mặt. Mu Yang tất nhiên sẽ không giúp hắn thoát tội vì dù sao ngồi tù cũng là sự trừng phạt quá nhẹ nhàng so với hai mạng người bị hắn ta hại. Sau đó anh liên hệ với nhà báo để hỏi về tên chủ tịch của quỹ mắt đỏ thì mới biết hắn đã đi gặp các cụ từ lâu. Thông qua cậu bạn Mu Yang mới biết bà Giang Kyung-ja, vợ của tên chủ tịch cũng đã đi theo ông ấy từ lâu. Đó giờ đã trở thành lãnh đạo của tập đoàn David. Giang Kyung-ja tận hưởng cuộc sống trong ánh hào quang của 10 phương chư Phật được người người tung hô, mà không hề hay biết rằng có một người vẫn đang tập ngắm bắn để trả thù bà. Phía bên này Johan nhờ chuyên gia an ninh thì phát hiện điện thoại bị cài mã độc. Người muốn biết hành tung và nắm thóp của anh thì chỉ có một. Nakha dẫn dụ con mồi mắc bẫy. Park Jung-gu ngồi vào sòng bài thì ban đầu Nakha và cộng sự cố tình thả cho hắn thắng hòng khơi dậy lòng tham, nhưng bắt đầu về sau hắn ta thua ngày càng nhiều. Nakha đã vét sạch hết tiền cược của con mồi ở hiện tại nhưng vẫn chưa làm hài lòng Do. Cô cùng đồng bọn tạm dừng một khoảng thời gian ngắn để chuẩn bị tương tất cho ván bài quyết định. Ngày chốt hạ Do cùng đồng bọn cùng bàn bạc với Park Jun-gu và nhanh chóng thu món lợi siêu hời từ con mồi. Nakha bỗng phát hiện có người đập cửa bên ngoài nghe như cảnh sát. Vì nhát gan sợ bị tóm nên Nakha chỉ đánh động đến mọi người, rồi chui vào một góc trốn. Thấy Mu Yang lo lắng nên Do kêu anh chạy lên xem tình hình. Ai ngờ lên đến nơi Mu Yang mới biết mình bị chơi xỏ. Hóa ra Do là đang thử thách đồng đội mới thông qua tai nghe. Cô khuyên Mu Yang nên đi tự thú rồi ung dung khóa cửa bỏ đi. Bị đẩy vào thế khó nên Mu Yang đành phải nghĩ cách xử lý. Thấy cảnh sát bên ngoài đã đập cửa ầm ầm nên Mu Yang kêu Nakha tắt hết điện. Anh cất hai tai nghe vào vỏ lon rồi căn dặn từ giờ sẽ là luật sư biện hộ cho Nakha. Anh ta chỉ cần bình tĩnh và nghe lời là được. Không ngờ người đưa cảnh sát đến lại là Johan. Hóa ra anh cũng là quản chế của Nakha. Johan rất ngạc nhiên vì sao Mu Yang luôn xuất hiện bên cạnh những người có tiền án. Cảnh sát nhận được tin báo nơi này tổ chức đánh bạc trái phép nên đến kiểm tra. Trước đó Do đã từng gặp vợ của Park Jun-gu để đưa bằng chứng ngoại tình của hắn. Bà ta giãi bày bao nhiêu năm chung sống với thằng chồng bất tài, bà đã phải cày cuốc như trâu như bò. Ấy thế mà được bao nhiêu lợi lộc hắn đều hưởng hết. Bà ta đã sớm quen với việc chồng mình làm mấy trò ba lăng nhăng bên ngoài. Do thuyết phục người phụ nữ hợp tác với mình để đẩy Park Jun-gu vào tù vì tội đánh bạc và biển thủ công quỹ. Sau đó trở về căn cứ của Gia Dong và thông báo có cảnh sát xuất hiện nên tạm ngưng kế hoạch. Tên này cảnh sát kiểm tra một lúc lâu vẫn không phát hiện ra sòng bài nào ở chỗ của Nakha nên cũng đành lui. Thế mà một lúc sau cả đám đàn em được phân công nhiệm vụ đánh bài cùng Park Jun-gu lại xuất hiện. Ai cũng ngạc nhiên sau khi biết có thêm nhân vật khác cùng tham gia vào phi vụ này. Người này do Mu Yang cài vào và cũng chính là thân chủ của anh lúc trước. Do cảm thấy sai lầm khi đánh giá thấp một luật sư như Mu Yang. Trận đấu trí này cô đã thua toàn tập.
Ngay ngày hôm sau, Mu Yang đã chủ động tìm gặp và hỏi lý do do gài bẫy mình là gì. Cô tiến sát lại gần nhưng còn chưa kịp nói gì đã bị cảnh sát đến đưa đi. Vì nghi án liên quan tội danh xúi giục giết người. Chuyện là đêm qua Dung Xích đã bị sát hại trong tù. Nghi phạm đã thú nhận chỉ làm theo chỉ thị của do Cô không một lời giải thích cứ thế bị cảnh sát đưa đi. Phía công tố viên cũng kể lại sự tình tên Dung Xích đã bị sát hại dã man như thế nào. Trong tù, Mu Yang muốn tìm đến Gia Dong để hiểu hơn về tình hình. Cô còn đang phải cùng cậu bạn hứng chịu cơn thịnh nộ từ Nakha. Nakha cay cú muốn từ bỏ sau khi bị do chơi trong một vố nhục mặt, nhưng cậu bạn lại nói là do tất cả bọn họ đã phản bội cô ấy trước. Gia Dong kể cho Mu Yang tên Dung Xích đã từng giao dịch với quỹ mắt đỏ và đề xuất việc chu cấp tiền căn bản ngay từ đầu đã không được chấp nhận. Vì thế sau khi ngừng cung cấp tiền thì tên Trung Xích bị xử lý cũng là điều dễ hiểu. Gia Dong kể thêm về chuyện của do cho Mu Yang nghe. Khoảng 10 năm về trước, cha mẹ cô đã quay lại vì áy náy và hết lời để thuyết phục con gái trở về sống với gia đình. Do rơi vào sự lựa chọn khó khăn cũng giống hệt như hiện tại khi cô đang ở đồn cảnh sát. Do kiên quyết không mở mồm trả lời bất cứ câu hỏi nào. Thậm chí cô còn mắng viên cảnh sát chỉ biết hành xử theo lệnh không khác gì một con chó, khiến anh ta nổi điên. Do đòi làm việc qua luật sư nên Mu Yang đến nhà trọ của cô để lấy túi tiền. Đi ra đến bên ngoài lại chạm mặt Yohan, thấy anh quá đáng trong việc quản thúc cựu tù nhân. Mu Yang chỉ nhắc nhở anh nên làm tốt nhiệm vụ ở mức độ vừa phải rồi rời đi. Về đến văn phòng đã bị cấp trên mắng xối xả khi biết Mu Yang vẫn qua lại với Do. Cô ta đang dính vào một vụ án mạng và nếu Mu Yang cứ cố chấp thì có ngày sẽ thành đồng phạm với cô ta. Mu Yang chẳng quan tâm lắm mà nhiệt tình giúp cô gửi thư tay cho cậu bạn. Theo tính toán của cô, sau khi thư tay được gửi đến cậu bạn thì trong vòng 24 giờ tới, cậu bạn sẽ đem khẩu súng lục do chính tay Nakha lắp ráp năm xưa theo yêu cầu của giáo sư Shin. Và đó cũng chính là khẩu súng Dung Xích dùng để hãm hại cha mẹ cô. Nakha nhớ ra chuyện cũ lúc đang ngâm mình trong bồn. Vì lúc ấy là lần đầu tiên lắp được khẩu súng, nên anh còn tự hào khắc tên lên thân súng tới bây giờ. Khẩu súng lộ ra thì kiểu gì Nakha cũng ngồi tù mọt gông. Thế nên anh ta mất hết bình tĩnh làm ầm ĩ với mọi người. Gia Dong cảm thấy bọn họ không đủ trình để đấu lại do Cô khuyên Nakha tốt hơn hết nên cầu xin tha mạng. Bên này cậu bạn và một vài cộng sự tiếp tục cải trang làm nhân viên để qua mặt cảnh sát và đánh tráo khẩu súng là bằng chứng cuối cùng. Do và luật sư biện hộ cũng được đối diện với kẻ sát hại Dung Xích. Hắn vẽ tặng do một chiếc nơ giống hệt như 10 năm trước và cảnh cáo cô hãy tỉnh táo, vì bọn họ vẫn luôn dõi theo. Cậu bạn sau khi suy nghĩ thấu đáo cũng nhận thấy Mu Yang là người đáng tin, nên quyết định giao cho anh khẩu súng lục và còn tâm sự thêm về chuyện quá khứ năm xưa. Chính do là người không ngại nguy hiểm cứu mạng cậu khi cậu bỏ trốn bị phát hiện. Đó là lý do cậu luôn trung thành cho đến khi trả được món nợ cứu mạng ngày đó. Biết lý do cha mẹ do bị sát hại bây giờ chính cô cũng trở thành đối thủ của chủ tịch quỹ mắt đỏ, nên Mu Yang thấu hiểu và chân thành muốn dùng toàn tâm toàn ý để giúp cô trả thù. Khi do vừa mới ra khỏi trại giam, cô nhớ lại Gia Dong đã từng nói Mu Yang chính là con trai của giám đốc năm xưa mà cô đã nhận lệnh làm cho phá sản. Do chấp nhận lời đề nghị của Mu Yang và thề sẽ nhổ hết mọi hạt giống của mắt đỏ trong Hàn Quốc. Việc đầu tiên trong kế hoạch dài hạn ấy là xử lý bà Jang Kyung-ja, vợ của cựu giám đốc quỹ mắt đỏ. Trong buổi họp khẩn, Mu Yang đã thừa nhận việc phản bội lại thân chủ Dung Xích để đứng về phía của Do. Lần đầu tiên anh nhận ra luật pháp không công bằng với tất cả mọi người. Cậu bạn kia cũng hoàn thành nhiệm vụ trả lại tiền đánh bạc của Park Jun-gu cho vợ của hắn. Nakha bị Do dằn mặt vì bản tính nô lệ. Cô cho Nakha một cơ hội để bỏ cái thói ngu dốt, nóng nảy nếu không muốn gặp lại khẩu súng lục kia. Mu Yang bỏ lỡ đến 3 buổi điều trị vì quá đắm chìm vào kế hoạch lớn. Hôm nay anh đem toàn bộ tiền bảo hiểm đến giao lại cho công tố viên xử lý thật tốt. Còn chu đáo bonus thêm 2 nắm cơm làm công khiến công tố bật cười vì sự vô tri. Phía bên này Gia Dong biết Do vẫn có ý định lợi dụng Mu Yang. Mặc dù biết anh đã từng là nạn nhân năm xưa bị họ hại đời thì vô cùng tức giận. Do lạnh mặt cảnh cáo Gia Dong không cần dạy đời người khác. Lợi dụng ai cũng được, thiếu nợ ai cũng được, chỉ cần mình hạnh phúc là được. Ra rẻ là thế chứ ra đến ngoài cửa thì cô liền nghĩ về ký ức đau lòng năm xưa mà cũng không tránh khỏi cảm giác tội lỗi. Cô tìm đến nhà Mu Yang và tâm sự về kế hoạch thoát khỏi mắt đỏ 10 năm về trước. Vừa hay lúc đó có kẻ cũng cố gắng lật đổ mắt đỏ, chính là giám đốc Jae Hong. Ông ta về sau đã bị ám sát vì đã ghi chép lại mọi hoạt động bí mật trong suốt 10 năm hoạt động của quỹ mắt đỏ. Vào đêm định mệnh ấy, ông ta đã yêu cầu Do đem theo toàn bộ tài liệu đó cùng mình bỏ trốn. Vợ của ông ta là bà Jang Kyung-ja lại nhất quyết không đi cùng chồng vì đang có quan hệ với người đàn ông tên là Jae. Người này có số hiệu là không thuộc thế hệ đầu tiên của mắt đỏ. Vì Do biết bí mật về mối quan hệ giữa hai người họ, nên cô có thể dễ dàng yêu cầu bà Kim giao lại chiếc túi đen bí mật của chồng để chủ tịch trực tiếp xử lý. Jae Hong cũng do tự ý hành động nên Gia Dong đã động đến máu nóng của chủ tịch khiến cả gia đình rơi vào thảm kịch. Suốt 10 năm kể từ ngày xảy ra vụ việc, bà Jang Kyung-ja vẫn sống tốt trong ánh hào quang. Do đã từng xuất hiện đánh động đến bà ta trong buổi truyền hình trực tiếp và gặp lại Jae. Về sau Mu Yang rất tò mò về nhân vật tên Jae nên gọi điện nhờ cậu bạn giải đáp. Cậu ta nói mối quan hệ giữa Do và Jae vốn rất thân thiết, nhưng cuối cùng vẫn không thắng được mối quan hệ tình cảm giữa Jae và Kyung-ja. Gia Hong còn cất giữ một cuốn sổ màu đỏ ghi chép toàn bộ đường đi nước bước của chủ tịch mà ông ta cho rằng bất cứ ai đọc được đều sẽ xuống địa ngục ngay lập tức. Biết được bí mật đó, Jang Kyung-ja mặc kệ cả tính mạng của chồng mình mà bảo toàn cuốn sổ. Kế hoạch tiếp theo của hội lừa đảo là lấy lại cuốn sổ đỏ từ tay bà ta. Được biết Jang Kyung-ja đang là hội viên VIP của khách sạn cấp cao.
Nhờ thế mà bà ta có được đặc quyền sử dụng phòng có bảo mật kết sắt đặc biệt. Do vào vai một kiểm tra viên đến rà soát các khâu vệ sinh của khách sạn. Người quản lý đưa 3 kiểm tra viên xuống tầng có phòng để kết sắt. Do yêu cầu phun thử thuốc xem có chuột bọ nào bò ra không. Kết quả khí ga không biết ở đâu cứ thế dò ra thành khói mịt mù. Chiêu ảo Malazada này là nhờ công của Nakha. Mấy vụ kết cấu phòng bí mật kiểu này đều nằm trong lòng bàn tay anh. Nakha còn tự tin khẳng định sẽ tự mình tìm được con đường nhanh nhất để lấy được cuốn sổ đỏ. Chẳng mấy chốc cả nhóm lừa đảo đã thuận lợi đột nhập vào bên trong khách sạn. Ra Dong trong vai khách hàng và phụ trách xử lý hàng trăm cái camera an ninh quanh khách sạn. Mu Yang cũng không đứng ngoài cuộc. Anh xung phong là người kết nối điện thoại của mình với an ninh trên tầng có chứa kết sắt của khách sạn. Sau khi phân chia nhiệm vụ, do muốn lấy lại khẩu súng lục ở chỗ Mu Yang nhưng bị anh từ chối vì không muốn cô sử dụng sai mục đích. Sau đó Mu Yang đến khách sạn tìm gặp Kyung Ja để làm nhiệm vụ. Trước khi đi ra, Dung đã dặn kỹ là phải để định vị trí của điện thoại cần hack trong bán kính 1 mét. Lúc làm thử Mu Yang có vẻ khó khăn nhưng lúc thực hành thì lại rất trơn tru. Vì để kết nối thành công phải cần tới 30 phút nên Mu Yang đã lôi hết chuyện ra để nói nhằm kéo dài thời gian. Anh hỏi bà Giang Kyung Ja về vị chủ tịch quỹ mắt đỏ. Vì tên Dung Sik đã nói với anh rằng ông ta chính là người đứng sau mọi chuyện, bao gồm cả vụ thảm án 10 năm trước của gia đình Do. Thế mà Giang Kyung lại tỏ ra vô can, không biết gì đứng dậy quay đi. Vì khoảng cách quá 1 mét nên chức năng kết nối của thiết bị tạm hủy. Điều này đồng nghĩa với việc Mu Yang sẽ phải bắt đầu lại thêm một lần nữa. Anh nhân lúc bà ta quay đi mà lén lút bật khởi động lại thiết bị trong áo. Sau đó đề nghị bà Giang Kyung Ja ra ngồi xuống để nói chuyện. Bà ta chỉ biết chồng mình làm việc trong quỹ mắt đỏ chứ nội bộ lục đục như thế nào thì không được biết. Còn về việc những đứa trẻ ở quỹ không được phép gặp lại người nhà là do số phận trớ trêu. Đầu óc thông minh cũng là một loại nguyền rủa. Nghe không lọt tai mấy lời cay độc nên Mu Yang đã phản bác lại không chút kiêng nể. Đúng lúc này thiết bị thông báo đã hoàn thành kết nối. Mu Yang đứng dậy rời đi thì lại bị bà Giang Kyung Ja nhắc khéo về quan hệ với giám đốc công ty luật. Sau đó Mu Yang đã đến gặp trực tiếp giám đốc để hỏi rõ mối quan hệ giữa anh ta và bà Kyung Ja. Giám đốc lúng túng trả lời chỉ là bạn bè trên sân golf vài lần. Khi trở về, Mu Yang gọi điện rủ Do đến ăn mì vì mọi lần ăn mì Mu Yang đều hỏi nhiều chuyện, mà lần này lại im hơi lặng tiếng nên Do thấy hơi lạ. Cô chủ động hỏi anh về nguồn cơn của căn bệnh đồng cảm quá mức. Đối phương chỉ đáp lại là do bản thân rất nhạy cảm từ lúc nhỏ. Ban đầu đã thi đỗ sĩ quan nhưng vì mắc bệnh tâm lý mà phải từ bỏ. Sau khi gia đình gặp biến cố, Mu Yang gặp được một vị luật sư chính nghĩa, từ đó được truyền cảm hứng và theo nghề đến tận bây giờ. Mu Yang cũng thành thật thừa nhận bệnh tình của anh đã khá lên từ khi anh gặp cô. Do cảm thấy bản thân mình cũng bị người ta lợi dụng nhưng cô vẫn rất sẵn lòng. Cô đã lén lút tìm được khẩu súng lục mà Mu Yang cất giấu kỹ lưỡng để thực hiện kế hoạch trở về chỗ của Gia Dong. Do rất ngạc nhiên vì Iohan đã có mặt ở đây. Anh ta cảm thấy trái đất này thật nhỏ bé. Tất cả những người trong quỹ mắt đỏ vừa hay lại đều có liên quan mật thiết với Do. Anh ta gọi Mu Yang đến để thông báo sẽ báo cáo chuyện này với cơ quan chức năng với tư cách là người quản chế. Thật ra trước đó hội lừa đảo đã cân nhắc đến trường hợp này rồi. Iohan có thể dùng lệnh triệu tập của tòa án để yêu cầu Nakha và Do về đồn. Vào đúng ngày hành động, Iohan và Mu Yang gặp nhau để nói chuyện. Mu Yang cho rằng người bạn đã mất chính là lý do khiến Iohan trở thành người quản giáo và đề nghị được nghe đầu đuôi câu chuyện. Đổi lại, Mu Yang cũng đồng ý trả lời hết những thắc mắc của đối phương về Do. Chuyện về quá khứ của Iohan, anh chỉ có một người bạn chí cốt duy nhất là Jun Sik. Từ nhỏ Jun Sik đã sống trong một gia đình đầy bạo hành và cãi vã. Mới lớn một chút đã bị gán mác thanh niên tội phạm vì cùng đường kiệt lối, mà cuối cùng cậu ấy phải lao đầu vào xe lửa tự vẫn để có tiền bảo hiểm. Từ một học sinh gương mẫu, Iohan thay đổi hoàn toàn. Anh muốn dùng sức lực của mình để giáo hóa những kẻ vào tù tội. Johan trở về căn nhà mà 10 năm nay anh chưa đặt chân quay lại. Cô bác sĩ tâm lý còn chưa kịp chào hỏi đã bị anh yêu cầu ra ngoài vì có chuyện riêng cần nói với mẹ. Phía bên này Nakha nằng nặc cho rằng kỳ công chuẩn bị kế hoạch hoành tráng như thế mà chỉ lấy mỗi quyển sổ thì phí sức. Họ nên tranh thủ lấy thêm chút gì đó để về tiêu pha, nhưng Do gằn giọng cảnh cáo tất cả tập trung làm nhiệm vụ. Bà Kyung ra tiến hành thủ tục xác nhận qua nhiều lớp kiểm tra để vào chỗ kết sắt, nhưng ra bên ngoài bà ta lại tắt điện thoại vì sắp có buổi họp. Cũng may là còn có một thiết bị Bluetooth dự phòng nên nhóm Do vẫn có thể nghe lén được. Bà Kyung cùng cộng sự đang lên kế hoạch thuê thêm kết sắt bảo mật để cất 12 cân vàng. Vào lúc Mu Yang sẵn sàng hành động thì Gia Dong tá hỏa, phát hiện điện thoại của Giang Kyung với thiết bị đã bị vô hiệu hóa, bắt buộc phải kết nối lại từ đầu mới có thể hack được thông tin. Mu Yang nghe xong nhíu mày phiền não nhưng sự đã tâm bất biến vì anh đâu còn lựa chọn nào khác. Thế là anh lại phải chủ động đến gặp Kyung dùng Do làm mồi nhử. Anh nói sẽ tiết lộ sự thật về tên hung thủ đã giết hại chồng bà ta thông qua đường link trong tin nhắn. Vì vừa tò mò vừa lo nên Giang Kyung không chút nghi ngờ làm theo mà không hề hay biết. Gia Dong thông qua đường link đã kết nối trực tiếp với chiếc điện thoại của bà ta. Xong việc, Mu Yang quay người rời đi trong khi Kyung còn chưa hiểu trong tin nhắn có cái chóa gì. Bên này Iohan phát hiện sự thật, chính mẹ anh là người chỉ dẫn cho quỹ mắt đỏ khôi phục và tẩy não những đứa trẻ để trở thành tội phạm ưu tú. Bà phản bác lại sự tức giận của con trai rằng những đứa trẻ đó vừa không bình thường, vừa có hoàn cảnh đặc biệt. Trở ra từ nhà của mẹ ác nhân, anh chán nản đến nỗi không muốn bắt taxi. Thấy bác sĩ tâm lý vẫn còn chưa rời đi nên tiện thể anh trèo lên xe xin đi ké phát luôn. Giang Kyung tiến vào thang máy chuyên biệt trải qua mấy lớp bảo vệ cuối cùng vào phòng kết sắt một mình, dùng điện thoại lấy mã để mở két.
Gia Dong thuận lợi vô hiệu hóa điện thoại của bà ta và tạo ra một luồng âm thanh chói tai, khiến bà ta hoảng loạn bỏ rơi cả điện thoại để chạy. Giang Kyung Ra vội vàng gọi điện cho bảo an nhưng đều không có tín hiệu, vì trước đó cậu bạn đã cắt hết các đường kết nối với lễ tân và bảo an. Cậu ta không may bị dây phát hiện hắn đánh đập rồi nhốt cậu vào tủ kín. Gia Dong thông qua camera phát hiện chuyện này lập tức báo cho Do. Tên Na Kha có thời cơ men theo đường chui bí mật để đột nhập phòng kết sắt. Hắn ta bình tĩnh cậy mở kết sắt tập trung cao độ dò mã mở. Bằng khả năng thiên bẩm của mình thành công mở được kết sắt. Lúc này nhận được thông báo đồng đội gặp nạn nhưng Na Kha đã có kế hoạch lật mặt ngay từ đầu. Anh ta đã biết chỉ với một khẩu súng lục khắc tên thì không thể buộc tội nhưng Na Kha vẫn chấp nhận làm nhiệm vụ. Hắn đã có suy tính riêng để kiếm chút tiền và chứng minh Do đã sai khi coi thường anh. Na Kha có thái độ thách thức Do nếu muốn cuốn sổ thì đừng dở giọng ra lệnh với anh. Sự phản bội này khiến Do giận tím người. Cô đùng đùng xông vào phòng kết sắt, dùng súng dí vào người Na Kha. Anh ta vẫn ngoan cố đầy thách thức, một tiếng súng vang lên, khiến tất cả ở bên ngoài không hiểu chuyện gì đã xảy ra. Phía bên này Na Kha bị Do dọa cho sợ ngã ngửa. Anh ta vội vàng lấy cuốn sổ ra đưa cho cô vì sợ phải đổ máu. Khi Do vừa chạm tay vào cuốn sổ cũng là lúc người của Kyung ra xông vào. Do cười thành tiếng khi thấy bà ta ra lệnh cho thuộc hạ báo cảnh sát. Cô cho rằng bà ta thật ngu dốt vì nếu làm to chuyện thì chủ tịch quỹ mắt đỏ sẽ biết chuyện bà ta giữ sổ đỏ, nên Do mới phải đến tận đây để cướp. Không sớm thì muộn bà ta cũng sẽ bị chủ tịch trừ khử. Mu Yang trở về và phát hiện khẩu súng anh giấu trong nhà vệ sinh đã bị Do lấy đi, nhưng lại thấy chiếc USB Do để lại là một sự thật động trời. Hóa ra công ty của cha anh phá sản khiến gia đình ly tán năm xưa đều do một tay thành viên của quỹ mắt đỏ gây ra. Mu Yang gọi điện cho Do nhưng lại không thể liên lạc được. Anh đành đến bệnh viện nơi cậu bạn đang điều trị để hỏi Gia Dong. Gia Dong cũng không có tin tức gì của Do và Na Kha. Dựa theo nhiều năm quen biết, Gia Dong đoán Do có thể đã bắn Na Kha rồi, vì với cô ấy luôn sẵn sàng vứt bỏ những thứ không còn giá trị. Gia Dong khẳng định vụ phá sản của gia đình anh là do họ gây ra, cô mong anh đừng dính líu gì với họ thêm nữa. Bên này vì không thể báo cảnh sát nên Giang Kyung Ra muốn dạy dỗ cho Do một bài học nhớ đời. BBA đưa cô đến hiện trường vụ án 10 năm trước nơi mà cha mẹ cô bị sát hại một cách tàn ác. Do đau đớn tột cùng khi nghĩ về ký ức kinh hoàng ấy cùng những lời cay đắng của bà ta. Sau đó bà ta thẳng tay đốt cháy cuốn sổ đỏ trong sự bất lực tột cùng của Do. Xong việc bà ta ung dung bỏ đi. Do cố gắng hết sức để tháo được dây trói rồi bật ra những tiếng khóc tan nát hết cả cõi lòng. Khi đối diện với cơn ác mộng của đời mình, là một người phụ nữ bề ngoài dù có mạnh mẽ đến đâu cũng có những góc khuất trong tâm hồn nhỏ bé của họ. Mu Yang đã xuất hiện đưa bàn tay tới trước mặt Do và xin lỗi cô vì đã đến muộn. Mu Yang đưa Do về đến nhà và vẫn ân cần như mọi lần. Anh đem quần áo sạch cho cô thay. Do không nhịn được mà hỏi anh đã xem nội dung bên trong USB chưa? Tại sao biết cô là kẻ lừa đảo gia đình mình mà vẫn muốn giúp đỡ và đồng hành? Anh kêu cô mau đi thay đồ rồi ra ngoài nói chuyện sau. Mu Yang gọi điện thông báo cho Gia Dong biết Seoul đã an toàn. Gia Dong thở phào nhẹ nhõm rồi không nhịn được bật khóc nức nở. Cô thu dọn đồ đạc để chuẩn bị rời đi. Mu Yang ân cần bôi thuốc cho Do và nói cho cô biết việc bỏ lại cái USB đã chứng minh bản thân đã gây ra đau thương cho gia đình anh cũng không thể khiến anh bỏ cuộc. Lúc biết chuyện Mu Yang cảm thấy bị phản bội nhưng sau khi nghĩ lại anh không trách cô nữa, vì suy cho cùng Do và cả hội lừa đảo cũng chỉ là những đứa trẻ bị lợi dụng. Anh xin lỗi vì đã không giúp đỡ cô sớm hơn và hạ quyết tâm sẽ đồng hành cùng Do trên con đường đòi lại công lý. Sự ấm áp và lương thiện của đối phương khiến cho Do phải suy nghĩ rất nhiều. Sáng hôm sau Mu Yang đã thấy cô rời đi, gọi điện cũng không chịu bắt máy. Do thế mà lại chủ động tìm gặp Do. Hai người ngồi ở ga tàu, cô thông báo sẽ rời đi một thời gian. Do cúi đầu thay mặt mẹ xin lỗi vì đã khiến Do phải bất hạnh như vậy. Giờ thì anh đã hiểu Do không phải kẻ xấu, chỉ là cần một người có thể kéo cô ra khỏi vũng bùn đen tối đó. Tối đó Iohan ngồi uống bia tâm sự cùng Mu Yang để than vãn về chứng mất ngủ. Anh đề nghị Mu Yang giới thiệu đến chỗ của bác sĩ tâm lý. Còn Mu Yang anh cứ suy nghĩ mãi về cái nắm tay từ quá khứ đến hiện tại mà vẫn không dám nhấc máy gọi Do. Ở một diễn biến khác, Na Kha vì sợ chết đã đầu quân cho phe Giang Kyung Ra, vì anh ta biết bản thân mình không có đường quay trở lại hội nhóm tình thương mến thương kia nữa. Giang Kyung Ra bị người của quỹ mắt đỏ tra hỏi về món đồ mà Do mạo hiểm cả tính mạng để có được, nhưng bà ta lại chối là không biết gì. Người này thông báo sự trở lại của giám đốc Ma Kang-su, yêu cầu Kyung Ra phải thu xếp một vị trí cho giám đốc Ma Kang-su vào trong công ty. Bên này Johan vô tình gặp và phát hiện chỗ làm việc của bác sĩ tâm lý Jae-in, nhưng nữ bác sĩ nhất quyết giới thiệu Johan đi chữa bệnh chỗ khác vì không mấy thiện cảm với anh. Cô này cổ làm gì đam mê hay gì nè. Johan nhất quyết rủ bác sĩ Jae-in đi ăn trưa rồi tâm sự, không biết những học trò như cô đã học được cái gì từ người mẹ độc ác của anh. Trong một lần gặp lại đồng môn cũ, Jae-in đã phát hiện chính mình đã từng tham gia vào dự án nuôi dưỡng những đứa trẻ mắt đỏ năm xưa. Cảm giác tội lỗi khi biết mình đã nhúng tay vào tội ác khiến Jae-in khổ tâm vô cùng. Cô quyết định sẽ giao lại toàn bộ tài liệu dự án năm đó cho Johan. Anh cảnh báo nếu biết những đứa trẻ năm đó đang sống dở chết dở thì Jae-in sẽ còn phải khổ tâm hơn nữa. Ho Jong là cô gái trẻ biết giúp đỡ mọi người. Mặc dù hoàn cảnh còn nhiều khó khăn nhưng cô luôn lạc quan. Thấy Ho Jong luôn chăm chỉ cố gắng nên quản lý đã lấy thêm quà cho cô đem về tặng cha mẹ để động viên. Vì cần tiền phẫu thuật cho mẹ nên Ho Jong ứng tuyển vào làm việc tại Navit. Nhưng đi làm ở đây một thời gian cô mới phát hiện các sản phẩm của Navit đều kém chất lượng.
Ho Jong cảm thấy mình đang lao vào một trò chơi trái với lương tâm, nhưng Ho Jong cố gắng bám trụ làm việc vì mẹ. Thế rồi chuyện gì đến cũng phải đến, trò chơi đa cấp đưa con người ta vào ngõ cụt. Ho Jong đã hết lời xin các lãnh đạo châm chức, thậm chí còn muối mặt chạy theo anh ta vào tận cửa nhà vệ sinh. Ấy vậy mà vẫn bị ngó lơ, bị dồn vào bước đường cùng cô để lại bức thư tuyệt mệnh và lựa chọn chấm dứt cuộc đời mình tại đây. Người cha đi làm trở về chứng kiến cảnh này mà ngã vật ra sàn đầy đau đớn. Phía bên này công tố viên và nhà báo được Mu Yang mời đến hỗ trợ. Ba người họ thảo luận một hồi cũng phát hiện ra mấu chốt vấn đề nằm ở cựu giám đốc mới ra tù Ma Kang-su. Công ty của hắn có nhiệm vụ chào mời những đứa trẻ tham gia quỹ mắt đỏ. Về sau đổi tên thành công ty thực phẩm và cha của Mu Yang chính là giám đốc công ty thực phẩm bị phá sản ấy. Chỉ cần nhắm vào Ma Yeong-su cũng đủ lật tung được quỹ mắt đỏ. Nhà báo tìm ra manh mối về công ty Navit là đầu mối chính của quỹ mắt đỏ và đang hoạt động dưới hình thức đa cấp. Giang Kyung ra vận hành Navit không một kẽ hở đã có những trường hợp khiếu nại, nhưng mặc nhiên chưa bao giờ bị kiện ra tòa. Người tố cáo không biết vì lý do gì đều rút đơn kiện và chấp nhận thỏa thuận. Nhiệm vụ của họ là tìm được những người tố cáo để lấy được thêm thông tin nội bộ của Navit. Mu Yang đến nhà trọ tìm thì lại bắt gặp Jay. Anh ta nhờ Mu Yang chuyển lời tới Do là sẽ phải gặp nhau sớm thôi. Mu Yang nghe xong cảm thấy có phần kỳ lạ nên nhấc máy gọi cho cô ấy. Anh hỏi khi nào cô định trở về, nhưng cô lại nói bản thân đã kiệt sức rồi, họ cũng đã trả lại chủ, đồng bọn cũng đã bỏ cô đi, tổ đội báo đồi báo đống cứ thế mà tan rã. Mu Yang hiểu nỗi lòng của Do và khẳng định vẫn sẽ chờ cô trở về để cùng kết thúc mọi chuyện. Sáng hôm sau, Do quyết định trở về để giải quyết cục diện này. Cô tạt qua quán mì nơi Gia Jong đang làm phục vụ để nói chuyện. Thực ra Do cũng rất khổ tâm, cô chỉ muốn mau chóng lật đổ quỹ mắt đỏ để chấm dứt mọi chuyện. Gia Jong nói rằng cô và những người còn lại trong nhóm thực chất không nhắm đến nhân vật nào trong mắt đỏ. Họ chấp nhận giúp Do chẳng qua là vì không muốn sống trong cảm giác tội lỗi đã đeo bám suốt 10 năm trời khi phản bội Do Do muốn được bắt tay với Gia Jong một lần nữa, nhưng cô ấy đã không còn muốn quay lại con đường hung ác để tồn tại nữa. Do trở lại tìm Mu Yang ở công ty luật, thấy cô tin tưởng trở về để cùng bắt đầu lại. Mu Yang ra điều kiện nếu muốn hợp tác thì từ nay anh sẽ là người quyết định cách tiến hành các phi vụ lừa đảo. Gia Jong chấp nhận cho Do ở nhờ nhà trọ. Cô mượn bạn mình máy tính rồi bắt đầu vận dụng trí nhớ siêu đỉnh để ghi chép lại những thứ đã đọc được từ những ghi chép năm xưa vào chiếc USB, rồi giao cho Mu Yang toàn bộ ghi chép về quỹ mắt đỏ suốt 10 năm. Sau đó lại được Mu Yang đem tới cho công tố viên. Trước khi công tố viên nhận lấy tài liệu quan trọng này, Mu Yang muốn anh ta suy nghĩ thật kỹ, bởi đây là một trận chiến mạo hiểm có thể sẽ phải đánh đổi cả sự nghiệp bao năm trong sạch liêm khiết của vị công tố. Vị công tố cũng nhìn ra đây là một sự kiện lớn và rất có thể về sau sẽ tạo nên một làn sóng cho Đại Hàn Dân Quốc. Vậy là hội lừa đảo hội hợp lại với nhau và kết nạp thêm 2 thành viên mới, cùng nhau bàn luận và xác định vị chủ tịch quỹ mắt đỏ là ẩn số lớn nhất. Người này có mối quan hệ đặc biệt với giới chính trị tài chính. Số lượng người từng tiếp xúc với ông ta chỉ đếm trên đầu ngón tay. Do hiểu rõ thứ ông ta muốn là thâu tóm cả đất nước thông qua băng nhóm tội phạm ưu tú. Công ty thực phẩm và công ty đa cấp Navit hiểu nôm na là nơi ông ta dùng để rửa tiền. Thế mà Navit lại đang ở giai đoạn sắp phá sản. Họ cần một gương mặt gián điệp nội bộ mới để thâm nhập vào công ty. Cả nhóm quyết định chọn Ti-hun, cha của Ho Jong, cô gái đã mất vì bị dồn ép đến bước đường cùng. Mu Yang gặp lại vị luật sư đã cưu mang anh năm xưa. Hai người đi nhậu và ông rất ủng hộ chuyện Mu Yang đứng về phía Yo-hun để lật tẩy quỹ mắt đỏ. Ông còn thông báo đã tìm được cha của Mu Yang và kêu anh sắp xếp cuối tuần đi gặp cha. Sáng hôm sau, Mu Yang cùng Do đến nhà Tae-hun để thuyết phục, nhưng xem ra ông ta không hề muốn hợp tác. Bao lâu nay ông ta đã làm đủ mọi cách, từ biểu tình thâu đêm đến đăng bằng chứng lên mạng về vạch trần tội ác của Navit, nhưng đều không có tác dụng gì. Những kẻ vào tù rồi cũng được ân xá, chỉ có nạn nhân đáng thương như con gái Ti-hun là không bao giờ trở về nữa. Mu Yang cho rằng mọi chuyện không phải chỉ có như thế. Nếu Ti-hun không đắm chìm trong rượu chè bài bạc, Ho Jong cũng không phải cật lực bỏ cả học để đi kiếm tiền như vậy. Đến khi mất con rồi ông ta mới cảm thấy ân hận thì cũng đã muộn màng. Ti-hun nghe xong giận tím người, ông ta thẳng tay ném chai rượu về phía Mu Yang để đuổi anh đi. Mặt khác, Kyung Ja vốn đã không hài lòng về việc đưa Ma Kang-su quay lại, vì Navit đang cần danh tiếng. Việc đưa một người vừa mới ra tù lên tay cầm tiền và đi đường quyền thì chẳng khác nào rước thêm rủi ro vào người. Bị người phụ nữ này mỉa mai, châm biếm nên Ma Kang-su trút giận lên thư ký bên cạnh để dằn mặt. Thấy đối phương nổi điên như vậy, Kyung Ja sợ đến bủn rủn chân tay. Hắn ta cảnh cáo tốt nhất đừng nên gây hấn với nhau nếu không muốn phải đổ máu. Bên ngoài, Jay và Nakha chứng kiến từ đầu đến cuối. Nakha run như cầy sấy vì thấy cảnh này. Gia Jong cho biết Ma Kang-su vốn hay đa nghi nên hắn chỉ dùng nhân viên trung thành. Muốn Ti-hun có thể qua được vòng tuyển thì cần Gia Jong ra tay tạo ra bộ hồ sơ chất lượng. Vì Ma Kang-su đang nhắm đến chiếm cổ phiếu của một công ty sinh học, nên Tae-hun sẽ vào vai nhà nghiên cứu sinh học. Có điều Gia Jong lại nói luật sư không đồng ý hợp tác với Tae-hun nữa. Do đến hỏi Mu Yang lý do vì sao không quyết liệt thì được nghe anh tâm sự. Khi gia đình rơi vào khủng hoảng, cha của anh đã hành xử y hệt Ti-hun bây giờ, biến thành người nghiện rượu, nóng nảy, thô lỗ và không còn biết quan tâm đến vợ con. Đó cũng là lý do khiến mẹ anh bỏ nhà ra đi. Mu Yang căm ghét cha mình vô cùng, anh không thể tha thứ cho ông, cũng như không thể tha thứ cho Tae-hun. Do thành thật rằng cô chưa từng quan tâm đến sống chết của cha mẹ mình suốt 20 năm. Cô chưa từng đặt chân về lại nhà, nhưng chỉ cần nhắc đến cũng có thể ngửi thấy mùi mì gói ngào ngạt, vì đó là món ăn đã gắn liền với tháng ngày cơ cực của gia đình cô.
Kyung Ja nổi trận lôi đình khi biết Jae lén lút đi tìm Do. Anh ta nhẹ nhàng ôm lấy cô ta từ đằng sau và hứa sẽ không bao giờ bỏ rơi cô. Cũng giống như trước đây đã giúp Jang Kyung Ja ra dọn dẹp cái xác của chồng cô khi hắn đòi bỏ trốn. Bác sĩ Jae-in đến tìm Do và thừa nhận bản thân có liên quan đến việc xét tuyển những đứa trẻ vào quỹ mắt đỏ. Jae-in chân thành xin lỗi và mong muốn được giúp đỡ Do hết mình coi như để chuộc lỗi. Mu Yang lại lần nữa tìm đến Ti-hun, anh khẳng định việc ông ta giết Ma Kang-su sẽ chẳng thay đổi được gì. Trả thù thực sự là phải khiến tất cả những kẻ liên quan chịu trừng phạt. Mu Yang sẵn sàng trợ giúp nếu Ti-hun thực sự thay đổi và quyết tâm rửa hận cho con gái. Ti-hun chấp nhận lời đề nghị gia nhập hội lừa đảo, ông được tân trang một diện mạo mới đầy tri thức và lịch lãm. Ti-hun sẽ biến thành nhà nghiên cứu trong lĩnh vực sinh học mà Ma Kang-su sắp đầu tư. Thấy dáng vẻ quá uy tín của đối phương, Ma Kang-su không chút nghi ngờ đồng ý hợp tác luôn. Mu Yang đến mời bác sĩ Jae-in đi uống cà phê để thông báo anh đã khỏi bệnh và từ nay họ sẽ trở thành bạn. Chính thức chấm dứt mối quan hệ bác sĩ bệnh nhân tại đây. Vừa quay trở về đã thấy Nakha đang đợi thấy cũng tội nên Mu Yang động viên anh ta quay lại cùng các đồng môn. Ai nấy cũng vui vẻ mừng rỡ chỉ trừ một người. Do cảm thấy ngứa mắt với kẻ phản bội và chỉ thẳng mặt Nakha chính là nguyên nhân khiến cậu bạn suýt mất mạng. Nakha cũng không phải dạng vừa anh lớn tiếng phản bác Do cũng chỉ là giả nhân giả nghĩa. Cô chỉ coi đồng đội như những con chó biết nghe lời rồi tức giận bỏ đi. Ra Dong muốn cứu vớt tình hình nhưng lại bị Nakha cảnh báo hãy cẩn thận kẻo có ngày bị Do đâm sau lưng. Sáng hôm sau Iohan cũng nỗ lực thuyết phục Do làm lành với Nakha. Cô cứ nghĩ mãi về sự im lặng của Ra Dong và rồi quyết định đưa Jae tham gia vào hội lừa đảo. Nakha quyết định đầu quân cho Ma Kang-su, nhưng thứ hắn ta quan tâm chỉ là Do đã liều mạng để lấy thứ bí mật gì từ chỗ Jang Kyung Ja. Nakha thành thật nói đó là cuốn sổ ghi chép, trong đó tiết lộ cả danh tính thực sự của chủ tịch quỹ mắt đỏ tức là Jang Kyung Ja, biết chính xác vị chủ tịch đó là ai. Ma Gang sau kêu Nakha bắt tay cùng hắn để tìm ra cuốn sổ, sau đó có thể dễ dàng kết liễu đối thủ đáng gờm là Jang Kyung Ja. Nakha nhận nhiệm vụ lắp máy quay lén trong phòng Jang Kyung Ja. Mu Yang kêu Ra Dong ra ngoài nói chuyện riêng. Anh nhắc cho cô nhớ chính Jae là kẻ đã đánh đập Jin không thương tiếc, không những thế còn là người có mối quan hệ bất chính với Jang Kyung Ja. Việc bắt tay với người như Jae tiềm ẩn nhiều rủi ro. Do lại cho rằng chỉ cần hai bên tuân thủ đúng luật thì có thể hoàn toàn tin tưởng nhau. Mu Yang hỏi Jae mục đích thực sự của anh ta là gì. Bây giờ chủ tịch đã chọn Ma Kang-su thay vì Jang Kyung Ja, cứ đà này thì kiểu gì Jang Kyung Ja cũng gặp nguy hiểm. Trong khi đó mục tiêu của Do là chủ tịch. Jae đã nói sẽ giúp chỉ cần có thể đảm bảo an toàn cho hắn và Jang Kyung Ja. Ra Dong thành khẩn với Do rằng người mà cô muốn đưa trở về là Nakha chứ không phải là Jae. Bên này Jang Kyung Ja đang tức điên sau khi xem được những tập tấm hình của Jae và Do lén lút gặp mặt. Cô ta gọi người chuẩn bị kế hoạch hành động và gọi Jae đến nhà để cảnh cáo anh. Tốt nhất đừng nên dính dáng đến Do. Với mức độ ghen tuông của mình, Jang Kyung Ja không dám chắc sẽ làm gì Do trong lúc nổi máu điên đâu. Ra Dong hướng dẫn Ti-hun cài cắm nhiều thiết bị theo dõi trong nội bộ công ty, nên Ma Kang-su vẫn ở chế độ cảnh giác cao liên tục cho người giám sát chặt chẽ. Bên ngoài văn phòng luôn có tay chân túc trực nên hội lừa đảo mới chỉ có thể nghe lén. Họ phát hiện Ma Kang-su đang chuẩn bị kế hoạch kinh doanh với một người phụ nữ là nhà đầu tư của quỹ mắt đỏ. Chỉ cần có kế hoạch đó là họ có thể khống chế toàn dự án. Ra Dong sẽ cố gắng truy cập vào ổ cứng ngoài chứa kế hoạch kinh doanh đó. Có lần Nakha quay lại văn phòng xin bản vẽ của tòa nhà để thuận tiện lắp máy quay lén trong phòng Jang Kyung Ja, thì chạm mặt Ti-hun, anh nhận ra đây là người do cài vào làm nội gián. Vì đã quá quen mắt với các thiết bị của hội nhóm, Nakha lo sợ kế hoạch của bọn họ sẽ khiến anh bị liên lụy, nên đe dọa Ti-hun trở về, kêu bọn họ dừng lại ngay lập tức. Do biết chuyện mà tức tốc đến nhà xe tìm Nakha. Khi Nakha trở về thấy Do liền vội vàng đóng cửa vì sợ bị phát hiện. Tiếp đó lôi ra cả đống USB mà Do sai người cài trong công ty. Anh ta không muốn liên lụy bởi những kế hoạch của hội nhóm cũ. Do đưa ra một đề xuất đôi bên cùng có lợi. Cô sẽ giao cho Nakha lịch trình của đội bảo an để anh ta có thể thuận tiện lắp máy theo dõi vào phòng Jang Kyung Ja. Đổi lại Nakha phải cung cấp cho cô nội dung của kế hoạch kinh doanh giữa Ma Kang-su và người phụ nữ đầu tư cho mắt đỏ. Nakha lấy lý do kết nối máy theo dõi với điện thoại của Ma Kang-su để nhân cơ hội sao chép nội dung tin nhắn với nhà tài trợ và gửi qua cho Ra Dong. Có được thông tin về buổi tiệc gặp mặt, cả nhóm lên kế hoạch để có được tấm vé mời dành cho khách VIP. Thế mà mẹ của Iohan, giáo sư Shin, lại có tên trong danh sách khách mời VIP. Vì Mu Yang đích thân nhờ vả nên Iohan đành xuống nước đến gặp mẹ giáo sư Shin có điều kiện trao đổi. Dù sao thì con trai bà cũng tới tuổi cập kê mà bà lại đang để mắt tới nữ bác sĩ Jae-in. Iohan sẽ có được tấm vé dự tiệc nếu mời được Jae-in về ra mắt. Jae-in rất sẵn lòng giúp mọi người, cô cũng đồng ý cùng Iohan tham dự bữa tiệc riêng tư của Ma Kang-su. Mu Yang đến căn cứ thì được biết Ti-hun đã xin thôi việc ở chỗ Ma Kang-su từ ngày hôm nay. Ông có để lại một bản ghi âm cuối cùng mà chẳng ai muốn nghe vì biết chắc sẽ không có thông tin gì có ích. Nhưng Mu Yang vẫn đem về nhà nghe thử, đó là cuộc hội thoại đè nặng lên tâm can của Tae-hun. Ngày nào cũng phải phục tùng và chứng kiến kẻ thù đã hãm hại con gái mình nhởn nhơ sung sướng ngoài vòng pháp luật. Mu Yang gọi điện chia sẻ gánh nặng. Sau khi kiên nhẫn nghe hết đoạn ghi âm với Ti-hun rồi đưa ra một quyết định là tha thứ và gặp lại người cha của mình. Vị công tố viên bị điều chuyển công tác và cảnh cáo không được dính líu đến những vụ án liên quan đến công ty Navid và quỹ mắt đỏ. Anh ta vui vẻ chấp nhận và tạm biệt Mu Yang rời đi. Jae gọi điện cho Mu Yang nhờ anh chuyển lời đến Do là đồ vật sẽ về tay cô muộn một chút.
Mu Yang biết đồ vật mà cô nhờ Jae tìm chính là khẩu súng lục đó. Anh hiểu Do là đang có kế hoạch riêng, căn bản không tin tưởng anh. Đối diện với chất vấn của Mu Yang, Do cho rằng cô không thể thoát khỏi cái bóng của tổ chức tội phạm ấy. Chỉ có mình Jae tôn trọng và thấu hiểu sự trả thù mà cô muốn làm. Lúc này Ra Dong chạy vào thông báo hai người phải đến địa điểm tổ chức tiệc để khảo sát và lắp đặt thiết bị theo dõi một chuyến. Cả hai đóng giả làm cặp vợ chồng sắp cưới, làm rơi nhẫn đính hôn trong khách sạn, muốn đến để tự mình tìm một lượt, nhưng bị nhân viên từ chối vì lý do bảo mật. Thế là Do đành phải viện cớ đi vệ sinh để lọ mọ vào phòng chứa đồ. Vì để tránh bị phát hiện nên Mu Yang cũng chui vào trong. Tình cảnh này làm Do nhớ ra ký ức khi tham gia chương trình hồi nhỏ đã từng gặp Mu Yang. Do xác định nhiệm vụ phải làm trước mắt là chia rẽ nội bộ giữa Ma Kang-su và nhà đầu tư Kang Jun, vì Kang Jun chỉ nói được tiếng Đức và tiếng Anh, nên cô ta sẽ do Jin phụ trách. Còn Mu Yang sẽ phụ trách phần với Ma Gang-so cùng với sự giúp sức của Yohan và bác sĩ Jae-in. Họ bắt đầu mô phỏng cách làm nhiệm vụ cho hai nhân vật mới. Vì Ma Kang-su cũng từng ở trong Mắt Đỏ nên đã sớm quen biết hội lừa đảo. Họ chỉ có thể để hai gương mặt mới là Yohan và Jae-in lộ diện. Sau khi nhận nhiệm vụ, Yohan và Jae-in tạm biệt nhau ra về. Jae-in bất ngờ gọi hỏi anh định hẹn hò hay kết hôn, khiến Yohan sững sờ. Ý của cô là để khớp thông tin với nhau khi đến bữa tiệc. Yohan ấp úng trả lời cứ coi như chúng ta đang hẹn hò đi. Do cùng Mu Yang thành một cặp, còn Jae-in, Yohan thành một cặp. Họ sẽ đóng giả là các nhà đầu tư tham gia bữa tiệc hồng hạ bệ uy tín đôi bên để phá hỏng vụ đầu tư. Ra Dong bắt đầu vào vị trí phụ trách nắm bắt tình hình. Khi Ma Kang-su xuất hiện lập tức thông báo hành động. Jae-in cố tình làm đổ rượu lên người Ma Kang-su. Yohan định nhân cơ hội lấy danh thiếp giả ra, nhưng Ma Kang-su đã nhận ra Yohan là con trai giáo sư Shin. Tình thế nằm ngoài dự đoán, nên Jae-in đành phải xuôi theo chiều gió giới thiệu cô là hôn thê của anh ta mới có thể qua được cửa ải này. Phía bên này Mu Yang tới nhà vệ sinh nơi Ma Kang-su đang thay đồ. Anh cố tình nói lấp lửng về chuyện Kang Jun đã chọn được đối tác khác rồi để lại danh thiếp rời đi. Kang Jun bước vào bữa tiệc thu hút sự chú ý của tất cả mọi người vì vẻ xinh đẹp giàu sang quý phái của mình. Jin có nhiệm vụ tiếp cận nhưng có vẻ cô ta không bị thu hút bởi trai đẹp, mà Kang Jun bất ngờ chuyển hướng đến nắm tay và bắt chuyện với gái đẹp Do. Mu Yang vội vàng kéo Do đi để tránh đụng mặt với Ma Kang-su. Khi hắn đang niềm nở lấy lòng cô tiểu thư nhà tài phiệt thì Jang Kyung-ja lại bất thình lình xuất hiện. Kang Jun đã nghe về cả hai dự án của hai nhân vật này nhưng cô sẽ chỉ chọn một để đầu tư. Vậy là cuộc đối đầu giữa Ma Kang-su và Jang Kyung-ja chính thức được bắt đầu. Ma Kang-su cay cú vì bị lộ thông tin buổi tiệc mà kẻ nằm trong diện nghi ngờ chỉ có thể là Na-kha. Hắn thẳng tay đánh đấm không thương tiếc cho đến khi Na-kha bất tỉnh nhân sự. Bên này Do nhất định không thể bỏ lỡ cơ hội tiếp cận Kang Jun. Thế là cô đứng chờ sẵn bên ngoài với chiếc mô tô ngầu đét và ám chỉ mình cũng có dự án cần đầu tư. Vốn đã có cảm tình nên Kang Jun cho Do một cơ hội gặp mặt lần sau. Hội lừa đảo phát hiện số lượng phiếu quà tặng của Jang Kyung-ja tung ra có rất nhiều ưu đãi với mệnh giá lớn, vô hình chung thu hút một lượng lớn người đặt mua, nhưng họ quên mất rằng Jang Kyung-ja cũng là một kẻ lừa đảo. Phiếu quà tặng thực chất đều không có hiệu lực quy đổi, nếu phản ứng tiêu cực thì bà ta sẽ dâng lên cho chủ tịch, còn nếu phản ứng tích cực thì bà ta sẽ dồn hết tiền vào túi rồi cao chạy xa bay. Tối đó Do gặp lại Jae, anh ta muốn cô giúp kéo dài thời gian để cùng Jang Kyung-ja trốn khỏi Hàn Quốc. Anh ta lấy khẩu súng lục ra làm điều kiện. Mu Yang nấu mì cho Do. Cô hỏi anh đã từng quyến rũ phụ nữ chưa? Mu Yang trả lời có, và bí quyết không phải là tiền mà là sự chân thành. Nghe theo lời khuyên ấy đến gặp Kang Jun, họ cùng uống rượu và chơi trò nói thật. Do bất ngờ thẳng thắn thừa nhận mình là một kẻ lừa đảo đang phải trả thù và cần sự giúp đỡ của Kang Jun. Ma Kang-su đắn đo rất nhiều với tờ danh thiếp hắn, đe dọa nếu hôm nay không nhận được tiền đầu tư thì cả Na-kha và Jang Kyung-ja đều chớt, nói rồi quyết định đến tìm Mu Yang để nghe tư vấn đầu tư. Nhóm của Ra Dong phát hiện Na-kha có thể bị hãm hại trong hôm nay liền gọi thông báo tình hình cho Do. Ngay sau đó Kang Jun đã quyết định chuyển tiền đầu tư cho Ma Kang-su. Hắn ta rạng rỡ trở về khi thấy cổ phiếu tăng dần tăng đều thì không giấu nổi niềm vui sướng. Đúng lúc này Yohan với vai trò người quản chế của Na-kha đến đòi người, cũng may là Ma Kang-su vừa trúng độc đắc nên ông ta vui vẻ tha cho Na-kha. Ma Kang-su tham gia phát biểu tại buổi lễ ra mắt sự kiện đầu tư, nhưng mới được nửa buổi thuyết giảng thì trên màn hình đã tràn lan thông tin lật tẩy chiêu trò thao túng cổ phiếu. Hóa ra lúc Na-kha bị nhốt trong văn phòng, anh đã tranh thủ nhanh cái tay cắm USB để Ra Dong có thể thuận lợi sao chép toàn bộ dữ liệu bí mật. Ngay cả cuộc hội thoại đầy âm mưu xấu xa của Ma Kang-su lúc ở văn phòng của Mu Yang cũng bị ghi âm và cho phát sóng giữa hội trường. Giá cổ phiếu cứ thế tụt dốc không phanh, tất cả nhà đầu tư bắt đầu trở mặt. Chỉ trong một buổi tối Ma Kang-su mất trắng tất cả. Hắn ta vội vàng chạy đi tìm Jang Kyung-ja tính sổ vì cho rằng bà ta đã đâm sau lưng hắn. Jang Kyung-ja đã bị khống chế, hiện giờ cô đã vào thế bị động không thể làm được gì. Nhưng điều bất ngờ là người rơi xuống từ tầng lầu lại chính là Ma Kang-su. Thời khắc ngàn cân treo sợi tóc, thuộc hạ của Jang Kyung-ja đã xuất hiện kịp thời. Do tỉnh giấc bởi tiếng động phát ra từ những màn hình chiếu lại quá khứ. Ra Dong phát hiện toàn bộ thiết bị đã bị nhiễm virus nên khẩn trương ngắt nguồn điện. Có vẻ như chủ tịch đã thực sự đánh động với bọn họ. Ra Dong xin lỗi cả nhóm vì đã để mất hết dữ liệu và chứng cứ quan trọng. Mu Yang và Do có một kế hoạch mới về việc kiện tụng tập thể. Khi đệ đơn kiện họ sẽ xin được lệnh khám xét Navit cùng ban lãnh đạo. Họ sẽ nhân cơ hội để thu thập thêm chứng cứ. Cùng lúc đó cánh nhà báo liên tục đưa tin không để sự việc chìm xuống. Ti Hun đứng ra làm nhân chứng cung cấp nhiều thông tin quan trọng.
Nhưng không lâu sau khi kêu gọi mọi người cung cấp chứng cứ trên sóng truyền hình, nhà báo nhận thông báo bị sa thải. Anh vui vẻ chấp nhận quay về đầu quân toàn thời gian cho hội lừa đảo. Jae hứng đủ mọi thứ khi bị Jang Kyung-ja trút giận. Ma Kang-su ra đi để lại một đống hậu quả bà ta phải tự giải quyết. Jae trách Do đẩy Jang Kyung-ja ra vào thế khó suýt mất mạng. Giờ Ma Kang-su đã không còn nên cuộc chơi đã khác. Giữa bọn họ không còn điểm chung. Do tiếp tục nhận được tin nhắn từ tài khoản nạc danh. Lần này là đoạn video ghi lại cảnh cậu bạn bị bạo hành năm xưa. Công ty Navid bắt đầu tiêu hủy nhiều chứng cứ và yêu cầu tất cả nhân viên cam kết bảo mật. Người của hội lừa đảo bám sát rồi thu thập những bao tải bị tiêu hủy, nhưng vẫn không tìm ra được thông tin nào hữu ích vì đối thủ đã có cảnh giác, nên việc thu thập chứng cứ ngày càng khó khăn với toàn đội. Tối đó cả hội phải lưu trú tạm ở chỗ của Nakha. Nakha cũng vừa trốn viện trở về căn cứ. Có lẽ vừa trải qua thập tử nhất sinh nên Nakha có rất nhiều điều muốn tâm sự. Anh ta lải nhải cả một buổi tối khiến mọi người đau hết cả đầu. Vì còn quá nhiều bộn bề trong lòng nên Do không thể chìm vào giấc ngủ. Cô đến nhà Mu Yang để tâm sự. Hội nhóm gia nhập thêm nhiều người từng là nạn nhân. Họ cung cấp nhiều thông tin quan trọng và sẵn lòng đối kháng, nhưng cũng sẽ trở thành điểm yếu của tổ chức. Họ sẽ phải lo mà bảo vệ những người bạn mới, và nếu cứ tiếp tục như này thì sớm muộn gì cũng thua. Nhưng Mu Yang lại nhìn nhận sự việc theo chiều hướng khác. Đối với anh, Do là người cực kỳ dũng cảm, không những lấy được niềm tin của các nạn nhân mà còn cho họ tinh thần đoàn kết chung tay chống lại cái ác. Người đàn ông bí ẩn xuất hiện ở chỗ Jang Kyung-ja. Ma Kang-su đã chết, dồn lại toàn quyền cho Jang Kyung-ja. Bà ta uy hiếp ông ta muốn có họng súng trung thành thì trong vòng 1 tuần phải tìm cách đưa bà ta ra khỏi Hàn Quốc. Nếu không chó sẽ phản chủ bất cứ lúc nào. Do lấy lại tự tin của một tay lừa đảo cộng cán. Lần này hội lừa đảo vào vai những nhân viên tư vấn của công ty tài chính, mục đích để thu hút rất nhiều nhân viên nội bộ đang bị mắc bẫy vay mượn trái phép của công ty Navid. Những nạn nhân này sẽ cung cấp bằng chứng và được thuyết phục để tiến hành vụ kiện tập thể. Khách hàng hôm nay của Do lại chính là mẹ ruột Mu Yang và đến để thực hiện giao dịch vay nợ. Lúc sau Mu Yang cũng có mặt. Bà mẹ rất phấn khởi khi thấy con trai mình thành tài, bà cũng rất ân hận vì năm xưa đã bỏ rơi con trai. Mu Yang không trách mà hy vọng mẹ sẽ tìm được hạnh phúc mới. Anh hứa sẽ đòi lại công bằng cho bà và khởi kiện công ty Navid. Tối đó Do trở về và phát hiện Mu Yang phát sốt, cô thức cả đêm tìm cách giúp anh hạ sốt. Lúc Mu Yang tỉnh lại cơ thể đã khỏe hơn, hai người thống nhất ngay ngày mai sẽ bắt đầu hành động. Sáng hôm sau Mu Yang chủ động đến gặp Jang Kyung-ja để cho bà ta một cơ hội cuối cùng. Ông bà ta thẳng thừng từ chối lời đề nghị này, ra đến bên ngoài lại chạm trán với Jae. Mặc kệ Jae cho rằng hội lừa đảo sẽ không bao giờ đối đầu được với chủ tịch, Mu Yang vẫn khẳng định họ sẽ làm được theo cách của mình. Công ty luật có lệnh khám xét và tịch thu đối với trụ sở của Navid. Nhờ có hội Yohan chỉ điểm mà thu thập được không ít tài liệu mật quan trọng. Ngay cả vị công tố lúc trước bị điều chuyển công tác cũng được mời quay lại phụ trách tiếp việc kiện tụng. Thông qua Nakha, cậu bạn biết về chiếc thẻ nhớ là bản sao của cuốn sổ đỏ. Bên trong bật lửa là Jang Kyung-ja mang theo bên mình. Anh đã chủ động đề nghị trao làm một cái bật lửa khác để nhờ Jae hoán đổi. Jae lấy được thẻ nhớ liền hẹn gặp Jin-u. Phía bên này Do nhận được một tin nhắn, nội dung tin nhắn dẫn cô đến một căn nhà bỏ hoang. Bên trong có 2 chiếc tivi phát sóng nhiễu, một quyển sổ màu đỏ và tờ ghi chú. Lật mở từng trang sách Do giống như lật mở từng ký ức đã mất. Cô nhớ ra người đưa cô đến quỹ mắt đỏ chính là Jae. Phía cậu bạn sau khi có được thẻ nhớ, anh phấn khích kết nối với điện thoại di động và mở lên xem. Sự thật phơi bày khiến cho cậu cứng đờ cả người. Hóa ra vị chủ tịch bí ẩn bấy lâu nay của tổ chức lại chính là Jae. Khi Jang Kyung-ja đang trên đường đến sân bay bỗng phát hiện bật lửa giả và thẻ nhớ đã không còn. Linh cảm điều chẳng lành, bà ta lập tức quay đầu đi tìm Jae. Lúc Jang Kyung-ja đến nơi thì Jae đã nổ súng kết liễu cậu bạn đầy tàn nhẫn. Hắn nhặt điện thoại của cậu bạn lên và nở một nụ cười nham hiểm. Jang Kyung-ja bị dọa sợ đến ngây người. Bà ta đã giữ kín bí mật này suốt 10 năm và cho đến tận cùng cũng chỉ cần được ở bên cạnh Jae. Hắn kêu Jang Kyung-ja hãy bay khỏi Hàn Quốc trước rồi sẽ theo sau. Người chú thân thiết đến nhà tìm Mu Yang, nước mắt đầm đìa nói cho anh biết sự thật kinh hoàng. Số tiền trang trải cho Mu Yang ăn học ở trường đại học luật thực chất không phải là do học bổng mà là tiền cha anh giết người kiếm được. Số phận trớ trêu nạn nhân của cha anh lại chính là cha mẹ ruột của Do. Năm đó bên này Do tìm thấy một người đàn ông bị trói đang kêu cứu. Cô lấy được tấm hình trên người ông ta, sốc đến chết lặng khi biết người này chính là kẻ đã ra tay hãm hại cha mẹ mình. Cô nhận được điện thoại của Jae, hắn ta kêu Do hãy từ từ tận hưởng, đừng vội kích động, vì ngay sau đây sẽ là một loạt quà tặng dành riêng cho Do. Vừa nói dứt lời thì người đàn ông liền bị dòng dọc kéo lên. Do hốt hoảng tìm cách giải cứu người đàn ông. Cô ném vỡ cửa kính, dùng mảnh thủy tinh để cắt đứt dây thừng. Nhìn ông ta bất động trên sàn, Do sợ đến nỗi không dám cử động. Cũng may cha của Mu Yang đã tỉnh lại khiến cô thở phào nhẹ nhõm. Cô liên lạc với đồng đội kêu họ báo cảnh sát, đồng thời đi tìm tung tích của cậu bạn. Do giao dịch với người của Jang Kyung-ja để được đưa đến chỗ Jae. Vừa mới nhìn thấy cậu bạn nằm bất tỉnh, cô đã bị Jae bóp chặt và khống chế. Ngay từ lần đầu tiên chạm mặt nhau, Jae đã mặc định hắn và Do cùng một loại người bị thế giới bỏ rơi, sinh ra trong nghèo khó, cha mẹ dùng bỏ và không có nơi nào để trở về. Định mệnh đã cho họ gặp nhau thì không nên lãng phí. Jae muốn Do xử lý Kyung-ja trong vài ngày nữa. Cô thật sự sốc vì không nghĩ người đàn ông mình từng tin tưởng lại có thể khốn nạn đến mức này. Kyung-ja là nhân tình 10 năm, thậm chí bà ta còn sẵn sàng hy sinh cả tính mạng để bảo vệ Jae. Vậy mà khi hoạn nạn hắn vẫn tuyệt tình vứt bỏ. Do dùng hết sức để kéo cậu bạn ra khỏi chỗ này. Một lúc sau đồng đội cũng tới đưa cậu bạn đi cấp cứu.
Riêng Do từ chối đi cùng mọi người. Mu Yang gặp lại người cha sát nhân, ông cầu xin sự tha thứ của con trai và kể lại việc được Do cứu mạng. Đối diện với đứa trẻ tội nghiệp ấy, cha của Mu Yang chỉ biết nói xin lỗi và đập đầu tạ tội. Do kêu ông ta hãy dành sự ân hận đấy để đối mặt với con trai của mình. Mu Yang lập tức liên lạc với Do nhưng người ở đầu dây bên kia lại là Jay. Hắn trách ông trời quá nghiệt ngã với chuyện tình cảm của Do và Mu Yang, khi cha anh lại là kẻ sát hại cả gia đình cô. Jay mất bao nhiêu công nuôi dưỡng nhân tài, thế mà sự xuất hiện của Mu Yang đã khiến cho Do thay đổi, làm cho cô ấy ngày càng mềm yếu hơn. Bọn trẻ là vật sở hữu và mắt đỏ là đế chế của Jay, chỉ cần hắn còn sống thì sẽ không có đối thủ. Do một mình ở ga tàu, cô gọi một cuộc điện thoại cuối với Gia Dong để xin lỗi vì tất cả. Thông qua cuộc điện thoại mà Gia Dong xác định được vị trí của Do ở ga tàu và thông báo cho Mu Yang. Do chỉ biết trốn vào một góc không dám gặp Mu Yang. Cô quyết định sẽ tự tay kết thúc câu chuyện này với Jay, mặc cho anh có khuyên can thế nào đi chăng nữa. Mu Yang đưa cha đi đầu thú, sau đó đến phòng cấp cứu thăm cậu bạn. Nakha rất áy náy vì cho rằng chính anh đã đẩy Do và cậu bạn vào nguy hiểm. Không thể liên lạc với Do nên Mu Yang hội ý với nhà báo, quyết định bảo Gia Dong đăng tin tìm người có liên quan đến vụ án. Anh nhờ thêm cả Johan với tư cách là người quản chế để phát lệnh truy nã Do Anh cũng đến gặp vị công tố để nhờ tiếp nhận vụ án nhưng bị từ chối. Công tố không muốn hợp tác với nhóm Mu Yang nữa, vì những chuyện phi pháp của họ mà để lộ ra thì sự nghiệp cả đời của anh ta sẽ đi tong. Trước đó khi Gia Dong gửi toàn bộ tài liệu có chứng cứ cho công tố cũng bị anh thẳng thừng từ chối, với lý do đang tiếp nhận vụ kiện tụng của công ty Navis. Bên này Jang Kyung-ja bị cấm xuất cảnh nên bà ta quay về tìm cách trốn đi đường khác, nhưng còn chưa tìm được cửa đi mới đã bị Do đến chĩa súng thẳng mặt. Sau đó Do trở về thăm Jin và gặp lại Mu Yang. Hai người lên sân thượng nói chuyện riêng, cô muốn Mu Yang giữ lời hứa sẽ bảo vệ cô, dù cho có chuyện gì đi chăng nữa. Mu Yang gật đầu khẳng định rồi nhận từ Do một nụ hôn chứa chan bao tình cảm lo âu. Ngay sau đó cảnh sát bao vây đọc lệnh bắt giữ khẩn Do với lý do là nghi phạm hãm hại bà Jang Kyung-ja. Vì công tố phụ trách thẩm vấn Do anh đưa ra hàng loạt bằng chứng buộc tội nhưng Do vẫn một mực giữ im lặng và không yêu cầu luật sư, bởi cô biết rõ đó chỉ là bằng chứng gián tiếp chưa thể kết tội Mu Yang được. Nhà báo nhắc nhở Mu Yang chuẩn bị sẵn tinh thần bị chỉ trích, vì nhiều cánh phóng viên đã đánh hơi được chuyện cha anh là sát nhân. Không muốn các đồng nghiệp ở văn phòng luật bị liên lụy nên Mu Yang chủ động nộp đơn xin nghỉ việc. Sếp cũng đồng thời là anh em thân thiết đủ lâu để hiểu Mu Yang. Anh thẳng thắn từ chối đơn nghỉ việc và động viên Mu Yang hãy chiến đấu vì công lý đến cùng, mặc kệ những lời gièm pha. Vì đã lường trước được sự sụp đổ của Navis nên Jay chủ động quyết toán hết tài sản của công ty. Trước khi Cao chạy xa bay, hắn cho người trừ khử hết những người liên quan đến quỹ mắt đỏ. Jay gọi điện cho Gia Dong bày tỏ quan điểm nhất quyết mang bằng được Do đi. Hắn muốn loại trừ tất cả những kẻ đang là điểm yếu của Do Mu Yang kịp thời trấn an Gia Dong và hứa sẽ tìm cách cứu được mọi người. Anh gọi điện nhờ bác sĩ Jae-in tìm một bệnh viện khác để đánh lạc hướng đảm bảo an toàn cho cậu bạn. Nakha vừa mới ngó mặt ra ngoài đã bị đám người đánh úp. Cũng may có Johan và cảnh sát xuất hiện kịp thời thì Nakha mới thoát được kiếp nạn này. Johan đưa Nakha trở về và đồng ý với Mu Yang sẽ cùng bác sĩ Jae-in chăm sóc cho cậu bạn và tập hợp mọi người lại. Tiếp tục cuộc thẩm vấn với công tố viên, Do không chấp nhận kết luận nên đề nghị được gọi luật sư. Lúc này công tố mới nói cho cô biết Mu Yang đang trở thành tâm điểm bị chỉ trích của dư luận. Khi chuyện của cha anh bại lộ, luật sư biện hộ cho nạn nhân lại chính là con trai của hung thủ giết người. Thậm chí có người còn đồn thổi việc Mu Yang tung ra đoạn ghi âm của tên Dung Sik là có ý vùi lấp vụ án của cha mình. Phía bên này Mu Yang thông báo với Gia Dong và Nakha về kế hoạch táo bạo của mình. Gia Dong lo lắng điều này có thể ảnh hưởng nghiêm trọng đến công danh sự nghiệp của Mu Yang, nhưng ván bài đã đến hồi kết thúc. Mu Yang buộc phải hạ những quân cờ cuối cùng. Anh đến gặp Do kêu cô đi đầu thú. Bản thân Mu Yang cũng không giữ lời hứa, ra mặt đứng về phía cô nữa. Vì nếu để một luật sư đang là tâm điểm của sự chỉ trích bào chữa thì Do sẽ càng gặp bất lợi. Do thừa nhận với công tố rằng cô còn hai đồng phạm nữa là Gia Dong và Nakha. Hai người được triệu tập đến sở cảnh sát để lấy lời thẩm vấn. Cả Gia Dong và Nakha đều sẵn sàng nhận tội. Nếu Do đúng là hung thủ thực sự, cả nhóm công tố đang đau đầu không biết phải xử lý sao thì được giới thiệu một nhân vật mới. Công tố biết Johan vừa là quản giáo của Do cũng vừa là quản giáo của Nakha nên tìm gặp nói chuyện. Anh ta khuyên Johan nên chừa đường sống cho mình và đừng bao che cho hội lừa đảo. Johan luôn kiên định với lựa chọn của mình, anh tuyên bố sẽ trở thành đồng phạm nếu cần và sẵn sàng chịu trách nhiệm. Bản thân anh cũng biết rõ những tội ác mà mẹ anh đã gây ra cho những đứa trẻ ở mắt đỏ. Anh cảm thấy bản thân anh cũng phải chịu một phần trách nhiệm. Vì điều đó, giáo sư Shin lập tức có mặt tại sở cảnh sát khi nghe tin con trai bà dính líu đến hội nhóm của quỹ mắt đỏ. Bà ta thực sự bất lực vì không thể xoay chuyển được con trai. Phía bên này Do bị chuyển đến trại giam khi có lệnh bắt đi cùng vị công tố. Trên đường đi Do bất ngờ thừa nhận từng có ý định xử lý Jang Kyung-ja để kết thúc mọi chuyện, nhưng cuối cùng cô đã không làm vậy. Jang Kyung-ja nói bà ta chưa từng hối hận khi xử lý được thằng chồng đáng ghét. Có được sức mạnh của quyền lực và tiền bạc dù cho có phải đánh đổi cả lương tâm. Cô ấy nổi nóng vì lòng tham của đối phương, chỉ vì muốn sở hữu những thứ mù quáng ấy mà bà ta không màng cả tính mạng con người, đẩy bao gia đình vào cảnh ly tán khiến bao đứa trẻ phải chịu cảnh mồ côi. Do cho Jang Kyung-ja một con đường sống, bà ta phải giúp cô lật đổ Jay. Sau khi nhìn rõ cục diện vấn đề, Kyung-ja gọi cho đám tay sai để giao toàn bộ bằng chứng trong tay bà ta cho Do. Lần này có lật đổ được Jay hay không thì tùy thuộc năng lực của cô.
Công tố ngạc nhiên khi nghe câu chuyện này. Anh hỏi Do lý do tại sao không khai hết trong lúc bị thẩm vấn. Do thừa biết chỉ bằng lời kể thì không đủ để chứng minh cô vô tội. Bằng chứng của Kyung gia cũng chưa thể giao lại ngay cho công tố viên vì chưa đủ tin tưởng. Lúc này cả tòa nhà bỗng mất điện, Do nhân cơ hội trốn thoát. Bằng chìa khóa Mu Yang lén đưa để mở còng tay. 3 tiếng trước khi có lệnh bắt giữ, Do đã tranh thủ lấy được bằng chứng từ chỗ Kyung gia giao lại cho Gia Dong. Trước đó Mu Yang đã lên kế hoạch chi tiết cho lần hành động này. Anh kêu Do đầu thú để bị bắt giam, việc này nhằm che mắt Jae. Nakha và Gia Dong cũng sẽ bị triệu tập với lý do là đồng phạm, cùng ở viện kiểm soát, nên Nakha và Gia Dong có nhiệm vụ hack camera và ngắt điện. Trước đó nhà báo cũng tiếp tay bằng cách để lại thẻ ra vào hợp pháp cho Do Phía dưới máy bán nước giúp cô thuận tiện ra khỏi viện kiểm soát mà không bị nghi ngờ. Sau khi Do trốn thoát, cả Nakha và Gia Dong đều bị bắt khẩn cấp vì tội danh hỗ trợ phạm nhân bỏ trốn. Đó cũng là cách tối ưu nhất mà Mu Yang có thể nghĩ ra được để tạm thời bảo vệ hai người họ ở nơi an toàn. Mu Yang cũng sớm cài phần mềm định vị vào di động của Do Anh quyết định sẽ giữ lời hứa không để cô phải chiến đấu đơn độc. Gia Dong chủ động giao lại điện thoại và chìa khóa căn cứ bí mật cho công tố và nhắc nhở anh ta nhất định phải đến đó một chuyến. Toàn bộ bằng chứng công ty Navis về việc rửa tiền và lừa đảo, tất cả đều được nhóm của Gia Dong thu thập ở căn cứ và sắp xếp gọn gàng theo trình tự trên bàn, chỉ chờ nhóm công tố đến xử lý. Vì đã tin tưởng giao hết bằng chứng trong tay nên Gia Dong khẩn thiết mong công tố và cảnh sát hãy đem Do trở về bình an vô sự, hãy hành động ngay khi cô ấy gửi tín hiệu. Do lên xe bắt đầu trận chiến sống còn. Trước khi được nói chuyện riêng với Jae, Do phải chịu sự khám xét kỹ lưỡng. Sau đó hắn ta thông báo đang tìm đường tàu biển để đến Hồng Kông bỏ trốn. Do không phản kháng, nhưng trước đó cô muốn hắn trả lại số tiền kiếm được từ việc lừa đảo, coi như một khoản thanh toán trước trong số tài liệu lấy được từ chỗ Giang Kyung gia. Do đã phát hiện tài khoản ngân hàng bí mật của Jae. Chính hắn cũng không ngờ Giang Kyung gia ra lại bí mật điều tra cả việc đó. Do cho Jae hai sự lựa chọn, một là chuyển tiền, hai là chờ cảnh sát đến bắt cả hai. Không còn sự lựa chọn nào khác, Jae đành phải nhún nhường lôi điện thoại ra tiến hành việc chuyển tiền. Hắn không hề biết tất cả các thao tác trên di động lúc này đều trở thành kẽ hở để tống hắn vào tù. Phía nhóm công tố nhờ đó có thể xác minh chủ tài khoản lừa đảo chính là Jae. Chỉ khi nhìn thấy biểu cảm đắc thắng của Do Jae mới nhận ra vừa bị chơi khăm. Hắn tức giận bóp chặt lấy đối phương với một niềm tin mù quáng. Chỉ cần tiêu diệt hết những kẻ khiến cô mềm yếu thì cô sẽ khuất phục hắn mãi mãi. Jae rút súng ra đe dọa, một phát đạn bắn ra nhưng không phải từ súng của Jae mà là từ phía Mu Yang. Anh đã đến kịp thời để giải cứu Do Mu Yang ngắm bắn định kết liễu cuộc đời của kẻ sát nhân nhưng lại bị Do ngăn lại. Phía cảnh sát cũng có mặt ngay sau đó để bắt Do và đưa Jae trở về nhận tội. Do trông cậy kết quả cuối cùng vào công tố viên, cô hy vọng mình đã đặt niềm tin đúng chỗ. Bên này Jae nhất quyết giữ im lặng trước những lời buộc tội của công tố viên. Luật sư của Jae cũng khuyên hắn nhận tội để hưởng sự khoan hồng của pháp luật, nhưng Jae vốn đã chẳng còn chút niềm tin nào vào thứ gọi là luật pháp. Trong khi đó Mu Yang thừa nhận anh là đồng phạm, chấp nhận bị tước bằng luật sư và đối diện với án phạt 3 năm vì sử dụng súng. Vào ngày diễn ra phiên tòa xét xử, Mu Yang xuất hiện với cương vị luật sư bảo chữa, khiến Do Gia Dong và cả Nakha đều rất bất ngờ. Hóa ra anh được xét duyệt không vi phạm pháp luật vì hành vi dùng súng để bảo vệ chính đáng. Nhìn hồ sơ vụ án dài dằng dặc, Mu Yang quyết định đóng sổ dùng cả lý cả tình đứng trước tòa để bảo vệ 3 bị cáo rằng trước khi trở thành tội phạm họ cũng là những đứa trẻ biết yêu thương và cần được giáo dục. Thế mà vì lòng tham mà những kẻ máu lạnh sẵn sàng biến chúng trở thành sát nhân. Những đứa trẻ lớn lên từ bạo lực và tội ác nhưng sâu trong tiềm thức vẫn có lý tưởng lương thiện muốn bảo vệ. Do lên tiếng với cương vị vừa là nạn nhân vừa là thủ phạm. Cô không mong muốn bản thân nhận được khoan hồng vì đã thấu hiểu những gì mà nạn nhân phải trải qua. Tòa tuyên án cho Do 1 năm 6 tháng tù giam, Gia Dong 1 năm tù giam và Nakha là 10 tháng tù giam. Trong khi đó dù có nhân chứng vật chứng rõ ràng nhưng Jae vẫn không hối lỗi và cố ý trốn tránh trách nhiệm. Jae bị tòa tuyên án tù trung thân. Sau khi kết thúc mọi chuyện, Mu Yang ngồi cùng nhà báo và công tố viên để nói lời cảm ơn sâu sắc. Nhà báo giờ đây cũng có cho riêng mình một tờ báo mới số phát hành đầu tiên, viết về ước mơ với một thế giới không còn lừa đảo đáng để suy ngẫm. Thời gian thấm thoát thoi đưa Nakha là người đầu tiên ra trại. Anh được IOA chào mừng bằng một chiếc bánh bao to. Tiếp đó Gia Dong cũng ra tù. Do ngày nào cũng đọc thư viết tay cho gửi của những người đồng đội đã từng vào sinh ra tử với cô. Mu Yang tiếp tục tái khởi kiện vụ án 10 năm trước của Do để giúp cô minh oan. Anh cũng quyết định giảng hòa với mẹ, buông bỏ nốt những tổn thương trong quá khứ để hướng tới tương lai. Cuối cùng ngày Do ra tù cũng đã đến. Mu Yang đến đón cô trở về với những người bạn luôn mong ngóng cô từng ngày. Do ôm chặt cậu bạn, lần đầu cảm thấy ý nghĩa của cuộc sống tươi đẹp. Do vẫn đảm nhận nhiệm vụ quản giáo cho Do. Anh đã đính hôn với bác sĩ Jae và có một chuyện tình ấm áp. Phía Gia Junko được công tố viên đích thân mời tham gia vào đội an ninh mạng quốc gia. Do cũng đã gặp lại cha của Mu Yang để nói lời tha thứ. Những nạn nhân bị lừa đảo đều nhận được bồi thường hoàn trả. Cuộc sống của băng đảng lừa đảo một thời giờ đã khác. Mu Yang tìm đến nhà mới của Do cả hai nhìn nhau với ánh mắt chan chứa yêu thương. Tình yêu vốn dĩ không nhất thiết phải nói ra bằng lời, đôi khi chỉ cần ánh mắt nồng ấm, những hành động và những khoảnh khắc cùng nhau trải qua những giai thoại khó khăn nhất trong cuộc sống này. Mong rằng mọi người ai cũng sẽ tìm được một nửa kia của mình và người đó sẽ là người mới nhìn thấy bạn thì đã cười. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo.
Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại!